Thì ra là thế, đạo hữu thật sự là một vị trưởng bối tốt. Lương Nguyên nghe Tô Lăng trả lời, lập tức thần sắc như có điều suy nghĩ gật đầu, cũng truyền âm nói, nếu như thế, vậy tại hạ sẽ ước thúc môn nhân không tham dự lần tranh đoạt cơ hội thành đạo này, chúc hậu bối của đạo hữu có thể thành công. Truyền xong ý niệm này, liền thấy bóng dáng đang chặn đường Tô Lăng, chắp tay về phía Tô Lăng từ xa, sau đó liền quay người bay khỏi nơi này. Tô Lăng cứ như vậy đứng lơ lửng trên không, nhìn bóng dáng đối phương rời đi, hai mắt nheo lại. Ngay khi đối phương tùy ý hỏi một vấn đề, sau đó liền quay người bay đi, hắn đột nhiên nhận ra, việc đối phương chặn đường hỏi thăm lần này, có lẽ không chỉ là do chứng hoang tưởng bị hại phát tác, mà còn có ý thăm dò. Đặc biệt dùng thần thức đoạt xá người khác, sau đó đến chặn đường ta. Nếu chỉ là đơn thuần muốn hỏi hắn vấn đề này, căn bản không cần phải phiền phức như vậy, cho dù không muốn đích thân đến, cũng có thể tùy tiện phái một đệ tử của Thiên Nguyên môn đến Nha Bang hỏi thăm. Nể mặt đều là Nguyên Anh, hơn nữa còn là ở địa bàn của đối phương, hắn chắc chắn cũng sẽ nể tình trả lời, để đệ tử Thiên Nguyên môn tiện thể nhắn lại. Nhưng đối phương lại không làm như vậy, ngược lại có phần phiền phức làm ra một màn như thế. Đối phương đang nghi ngờ hắn là một Nguyên Anh giả. Việc hắn thu thập trụ quang mảnh vỡ, xác thực có khả năng này, tuy rất nhỏ, nhưng trong tình huống đối phương đa nghi, thăm dò một phen cũng là bình thường. Nếu như hắn vừa rồi không nhận ra đối phương, chỉ sợ chân thân của đối phương sẽ đích thân giáng lâm. Quả nhiên không thể xem thường bất kỳ tồn tại nào có thể thành công thăng duy. Ở thế giới này, Kim Đan kỳ đột phá Nguyên Anh kỳ được coi là thành đạo. Nhưng trong hệ thống nhận thức của Tô Lăng thì là thăng duy. Mà bất kể cách gọi nào, về bản chất lại là giống nhau. Đợt thăm dò này đến từ Nguyên Anh của thế giới này, đã khiến Tô Lăng có chút cảnh giác, thu lại sự coi thường. Về sau, khi tu sĩ bị Lương Nguyên đoạt xá biến mất khỏi tầm cảm ứng của Tô Lăng liền một lần nữa triển khai độn quang, tiếp tục hướng về La Quốc mà đi. Một ngày sau, Tô Lăng tiến vào địa phận của La Quốc. Trong mấy năm sau đó, Tô Lăng lại một lần nữa du tẩu 8 quốc gia còn lại của Tây Hoang, sau đó làm theo cách tương tự như ở Ngu Quốc và Lương Quốc, tiến hành thu hoạch đối với nha bang của các quốc gia và thu thập trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm. Mà việc hắn mỗi khi đến một nơi liền gây ra động tĩnh lớn như vậy, tự nhiên cũng thu hút sự chú ý của các tông môn đứng sau 8 quốc gia này. Các đại tu Nguyên Anh của các tông môn đứng sau 8 quốc gia này, bởi vì Tô Lăng cũng là Nguyên Anh, cơ bản đều lựa chọn làm ngơ, không can thiệp. Nhưng mặc dù không can thiệp vào thao tác của Tô Lăng đối với nha bang của nước mình, nhưng có mấy vị Nguyên Anh lại giống như Lương Nguyên, tiến hành thăm dò Tô Lăng một phen. Cũng may, dựa vào năng lực bản thân toàn chi, lại thêm việc danh tiếng của hắn khi quét sạch nha bang ở các quốc gia dần dần lan rộng khắp Tây Hoang, liên quan đến vô số người phàm và tu sĩ ở Tây Hoang, điều này khiến Tô Lăng đối với những thăm dò của các Nguyên Anh này, dù là công khai hay bí mật, cơ bản đều có thể sớm biết trước, cũng ung dung ứng phó. Cứ như vậy, không có nguy hiểm, Tô Lăng đã tốn thời gian 4, 5 năm hoàn thành việc thu hoạch đối với tất cả nha bang ở 10 nước Tây Hoang. Dưới sự thu hoạch như vậy, năng lượng thuộc tính của chân nguyên phong thuộc tính ở hạ đan điền và chân nguyên hỏa thuộc tính ở trung đan điền của hắn đều được tích lũy đến 999.99. Chỉ có chân nguyên lôi thuộc tính ở thượng đan điền là chưa được tích lũy đầy, nhưng cũng đã tăng lên hơn 400, gần 500. Mà quan trọng nhất là, hắn đã thu thập đủ trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm ở 10 nước Tây Hoang. Trong đó có một mảnh vỡ, công năng cuối cùng cũng không còn là gia tốc thời gian mà là dừng thời gian. Trụ quang mảnh vỡ duy khí ẩn chứa lực thời gian, mảnh vỡ này có khả năng điều chỉnh gia tốc thời gian từ gấp đôi đến 50 lần, có công năng dừng thời gian trong nháy mắt. Bên trong một cỗ xe ngựa đang chạy nhanh, Tô Lăng ngồi ngay ngắn trong xe, tay trái vuốt ve trụ quang mảnh vỡ đã to bằng nắm tay trẻ con, nhìn thông tin giới thiệu hiển thị trong tầm mắt, trong lòng suy nghĩ, trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm ở Tây Hoang đã bị ta thu thập, tiếp theo là những trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay tu sĩ. Trụ quang mảnh vỡ loại vật phẩm này, có rơi vào tay người phàm, tự nhiên cũng có rơi vào tay tu sĩ. Xét theo số lượng trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm nhiều hơn một chút, nhưng xét theo độ khó thu thập, muốn có được trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay những tu sĩ kia lại khó khăn hơn rất nhiều lần so với việc lấy được từ tay người phàm. Người phàm cho một chút lợi ích, lại hù dọa uy hiếp một chút, tự nhiên sẽ ngoan ngoãn giao ra. Nhưng tu sĩ thì khác. Trụ quang mảnh vỡ có tác dụng kỳ diệu như vậy, được các tu sĩ dưới Nguyên Anh trong giới tu tiên rộng rãi truy cầu. Nhưng mạnh được yếu thua, tu sĩ có tu vi thấp không thể giữ được trụ quang mảnh vỡ. Ví dụ điển hình nhất chính là Phương Duyên. Bởi vì dưới cơ duyên xảo hợp, thu được một mảnh trụ quang mảnh vỡ, kết quả là môn phái của hắn đều bị tán tu ở Ngu Quốc tập thể xuất động tiêu diệt. Trong đó mặc dù có rất nhiều yếu tố khác xen lẫn, nhưng cũng có thể thấy được hình thức ban đầu. Bởi vậy, trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay tu sĩ kỳ thực cơ bản đều nằm trong tay những kim đan mạnh mẽ của các tông môn có Nguyên Anh tọa chấn đứng sau 10 nước Tây Hoang. Những kim đan mạnh mẽ này, cơ bản đều là tu luyện thượng, trung, hạ ba khu đan điền, đồng thời tu luyện không ít pháp thuật thần thông, nắm giữ pháp khí mạnh mẽ và pháp bảo. Đương nhiên, đối với Tô Lăng, những kim đan mạnh mẽ này ngược lại không đủ gây sợ, ý thức mạnh mẽ của hắn chỉ cần một ý niệm, cơ bản là có thể thôi miên khống chế những kim đan mạnh mẽ này. Điều Tô Lăng thực sự cân nhắc là các đại tu Nguyên Anh đứng sau những kim đan mạnh mẽ này. Tuy hắn dựa vào bản chất ý thức ba chiều, có thể chiến thắng tu sĩ kim đan kỳ,
nhưng đối với đại tu Nguyên Anh, hắn không nắm chắc. Mà một khi hắn lấy thân phận Nguyên Anh ra tay đối phó với những kim đan nắm giữ trụ quang mảnh vỡ ở Tây Hoang này, như vậy tất yếu sẽ dẫn đến sự xuất thủ của các Nguyên Anh của 10 đại tông môn ở Tây Hoang. Đến lúc đó, một khi giao thủ, hắn sẽ bị bại lộ việc bản thân là Nguyên Anh hàng lởm. Đối mặt với Nguyên Anh, hắn không có ưu thế gì, bởi vì hắn không thể thôi miên tu sĩ Nguyên Anh đã ngưng luyện thần thức. Đồng thời, những tu sĩ Nguyên Anh này, về thuộc tính năng lượng, đã đột phá gông cùm xiềng xích cực hạn của một chiều, cũng luyện thành thần thông và pháp bảo càng cường đại hơn. Tô Lăng sau khi không còn ưu thế về ý thức, muốn chiếm được lợi thế từ những tu sĩ Nguyên Anh này rất khó, thậm chí có thể nói, hắn về phương diện vận dụng và khống chế năng lượng kém xa Nguyên Anh của thế giới này. Cho dù hắn có ưu thế nhất định về thân thể, không giống tu sĩ bình thường yếu ớt, nhưng trước hỏa lực pháp thuật thần thông của đại tu Nguyên Anh, cũng chỉ ở mức độ hơi khó giết mà thôi. Cho nên, nói Tô Lăng đang tranh cơ hội thành đạo với tu sĩ Kim Đan kỳ ở thế giới này, chi bằng nói, hắn là một kẻ ngoại lai, trong tình huống không có Nguyên Anh hộ đạo, đến đánh cắp cơ hội thành đạo mà tu sĩ Nguyên Anh cảnh không coi vào đâu. Đây chính là điểm khó của nhiệm vụ chiến dịch thăng duy của hắn. Phía chính phủ siêu duy sát dường như đã tính đến tình huống của hắn, không hề để lại cho hắn bất kỳ cơ hội lợi dụng sơ hở nào. Phải nghĩ cách giải quyết điểm khó này mới được. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không khỏi lâm vào trầm tư. Trong lúc nhất thời, bên trong xe ngựa vô cùng yên tĩnh, chỉ có thể nghe thấy tiếng bánh xe lăn trên đường, tiếng ngựa hí và tiếng người đánh xe điều khiển ngựa. Cứ như vậy yên tĩnh chạy được một lúc lâu, đột nhiên, trong đầu Tô Lăng lóe lên một tia sáng, tư duy bắt đầu rộng mở sáng tỏ. Suýt chút nữa mê muội trong sức mạnh. Hắn vẫn luôn dùng tư duy của thế giới tiên hiệp này để làm việc, muốn đều là làm thế nào để vận dụng hệ thống sức mạnh của thế giới này để tiến hành đại đạo chi tranh, điều này hoàn toàn đã đánh mất ưu thế lớn nhất của hắn. Bản chất ý thức ba chiều tuy là ưu thế của hắn, nhưng lại không phải là ưu thế lớn nhất. Ưu thế lớn nhất của hắn từ trước đến nay đều là năng lực bản thân toàn chi. Từ khi vừa tiến vào siêu duy sát, khi vẫn còn ở trạng thái người thực vật, hắn đã dựa vào năng lực bản thân toàn chi để tiến lên. Đáng tiếc, sau này khi các thuộc tính của bản thân dần dần được nâng cao, hắn đã bị sự tiện lợi do sức mạnh mang lại làm hạn chế tư duy của bản thân. Lại thêm lo lắng trí tuệ nhân tạo của phía chính phủ siêu duy sát phát hiện ra điểm bất thường, hắn đã vô thức không còn tận dụng năng lực bản thân toàn chi này nữa. Nhưng kỳ thực, trước mắt khốn cảnh, khi không đủ sức mạnh để chống lại các đại tu Nguyên Anh của thế giới này, lợi dụng năng lực bản thân toàn chi mới là phương án tốt nhất. Trong đó phương pháp đơn giản trực tiếp nhất không gì khác ngoài đục nước béo cỏ. Trước kia hắn vẫn luôn cân nhắc đến đại đạo chi tranh ở cấp độ vị trí của bản thân, lấy đó làm cơ sở để kéo dài đến việc đấu pháp với các đại tu Nguyên Anh của thế giới này, nhưng kỳ thực căn bản không cần thiết. Tu sĩ Kim Đan cần tranh đoạt cơ hội thành đạo, nhưng kỳ thực Nguyên Anh cũng có nhu cầu thăng cấp đột phá. Nguyên Anh về sau là hóa thần, cảnh giới hóa thần là đỉnh cao của phàm nhân giới, lên nữa, liền cần phải phi thăng linh giới. Việc phi thăng linh giới tạm thời không bàn đến, chỉ nói đến đại tu ở cảnh giới Nguyên Anh, chắc chắn đều muốn thăng cấp hóa thần. Tô Lăng chỉ cần biết điều kiện Nguyên Anh hóa thần, sau đó tạo ra cơ hội thành đạo mà tu sĩ Nguyên Anh cần thiết, khuấy động một vũng nước đục lớn hơn, để Nguyên Anh của thế giới tiên hiệp này đều tham gia vào, đồng thời lại kiêng dè đại đạo chi tranh của Kim Đan môn hạ. Như vậy với thực lực của hắn, tự nhiên là có thể quét ngang tất cả Kim Đan, thu được cơ hội thăng duy lần này. Điểm này có lẽ tu sĩ khác khó mà làm được, nhưng với năng lực bản thân toàn chi, hắn có khả năng làm được. Chỉ cần để hóa thần đứng ở đỉnh cao của thế giới này chú ý đến ta, liên quan đến ta, để cho ta nhìn trộm được thông tin về cuộc đời của bọn họ. Hóa thần là từ Nguyên Anh thăng cấp mà thành, chắc chắn biết điều kiện và nhu cầu để Nguyên Anh thăng cấp. Chỉ cần có thể nhìn trộm được thông tin về cuộc đời của tồn tại ở cảnh giới hóa thần, Tô Lăng có thể biết được liệu có thể khuấy đục thế giới này hay không. Dù thế nào, việc nhìn trộm thông tin về cuộc đời của tồn tại ở cảnh giới hóa thần, ít nhất cũng có thể giúp hắn hiểu rõ hơn về việc hai chiều là một tồn tại như thế nào. Nghĩ đến đây, Tô Lăng trong lòng lập tức có chủ ý. Người đánh xe, dừng ở đây được rồi. Chỉ thấy hắn đứng dậy vén rèm xe lên, bước ra ngoài, rồi bình thản gọi người đánh xe dừng lại. Sau đó, sau khi trả một khoản tiền kha khá cho người đánh xe, thân hình hắn liền bay lên không trung, hóa thành một đạo độn quang màu xanh, bay về phía chân trời phía đông, trong nháy mắt biến thành một ánh sao lấp lánh, dưới ánh mắt kinh hãi của người đánh xe. Trong mười mấy năm du lịch, Tô Lăng đã sớm nghe nói, hóa thần còn tồn tại trên thế gian, nghe nói chỉ có ở Đông vực. Tô Lăng sau khi có chủ ý, liền không chỉ hoãn một lát, hướng về Đông vực mà đi. Ầm ầm, ào ào, nước sông cuồn cuộn, dâng trào mãnh liệt, dòng nước màu vàng nâu sôi trào dữ dội. Một con sông lớn mênh mông nằm ngang ở phía trước, ngăn cách Đông vực và Tây Hoang. Tục truyền, con sông này có tên là sông Lạc Nhật. Trong sông ẩn giấu vô số yêu thú kim đan, đừng nói là người bình thường, ngay cả tu sĩ kim đan qua đường, trừ phi thực lực mạnh mẽ, không phải cũng dễ dàng bị yêu thú kim đan trong sông tập kích, mất mạng trong đó. Chỉ có đại tu Nguyên Anh mới có thể bình yên vượt qua con sông này. Tuy nhiên, tuy sông Lạc Nhật ngăn cách Đông vực và Tây Hoang, lại hung hiểm muôn phần, nhưng tương tự cũng ẩn chứa cơ hội to lớn. Trong sông có không ít thiên tài địa bảo, kim đan của những yêu thú kim đan đó và những vật phẩm trên thân chúng càng là giá trị liên thành.
là nguyên liệu cần thiết cho vô số đan dược chân quý và pháp bảo, thậm chí là tu luyện một số thần thông lợi hại. Bởi vậy, luôn có những tu sĩ tài cao gan lớn không tiếc đặt mình vào nguy hiểm, xâm nhập vào trong sông Lạc Nhật để hái những trí bảo chân quý, bắt giết những yêu thú hiếm có. Điều này đã tạo ra việc xung quanh sông Lạc Nhật luôn có các môn phái và thương nhân đến đóng quân, mua ngay những thứ mà những tu sĩ mạo hiểm đoạt được. Đương nhiên, cũng có những kẻ lòng dạ đen tối ẩn núp theo dõi, thực hiện việc giết người đoạt bảo. Ngày hôm đó, tại một bến cảng nào đó của sông Lạc Nhật ở Đông Vực, các môn phái đóng quân ở đây vẫn như thường lệ, mở cửa buôn bán đồng thời, luôn chú ý đến động tĩnh trong sông Lạc Nhật. Bỗng nhiên, một đạo độn quang màu xanh từ trong sông bay về phía này, môn nhân của các môn phái đóng quân xung quanh thấy thế, nhao nhao sáng mắt lên. Đến rồi, đến rồi. Từng bóng người từ trong những căn phòng dựng ở bến cảng bước ra, sau đó tế ra pháp khí phi hành, bay lên không trung, nghênh đón đạo độn quang màu xanh. Đạo độn quang màu xanh thấy thế, cũng tương ứng giảm tốc độ, dừng lại cách đám tu sĩ phía trước không xa. Theo đó, độn quang màu xanh cũng thu lại, lộ ra bóng dáng của một thanh niên, chính là Tô Lăng từ Tây Hoang đến Đông Vực, vị đạo. Khi Tô Lăng thu lại độn quang, lộ ra bóng dáng, môn nhân của các môn phái đóng quân ở đây liền chuẩn bị mở miệng hỏi thăm thu hoạch. Nhưng một lúc sau, những người này liền ngừng lại. Vì họ phát hiện Tô Lăng không hề sử dụng pháp khí phi hành, mà lơ lửng giữa không trung bằng chính thân thể. Mà điều này, ngoại trừ những kim đan tu luyện pháp thuật phi hành đặc thù, dùng chân nguyên hóa cánh, thì chỉ có Nguyên Anh mới có thể làm được. Nhưng xung quanh Tô Lăng không hề có dấu hiệu của chân nguyên hóa cánh. Cho nên, người trước mắt rõ ràng là một vị đại tu Nguyên Anh. Dù cho Đông Vực có phong tục thiện chiến, những kim đan thiên tư chắc Việt thậm chí dám đối đầu với Nguyên Anh bình thường, có thể tranh đấu một trận, cuối cùng ung dung rút lui. Nhưng những người trước mắt này lại không phải là kim đan mạnh mẽ, thậm chí còn không phải là kim đan. Cho nên, đối mặt với Nguyên Anh, họ tự nhiên không dám làm cản. Sau khi ngừng nói một lát, mới có tu sĩ cẩn thận cung kính nói, vị tiền bối này, vãn bối là đệ tử đóng quân của Thất Tú Tông, đại diện cho Thất Tú Tông ở đây thu mua những vật phẩm thu hoạch được của các đạo hữu dò xét hải vực. Nếu tiền bối có đồ vật không cần, có thể giao cho vãn bối giúp ngài buôn bán, đảm bảo xử lý với giá cao nhất, không thu bất kỳ phí tổn nào. Nghe được lời nói của tu sĩ này, những người khác cũng nhao nhao phản ứng kịp. Tiền bối, vãn bối là người của Thần Sách môn. Tiền bối, vãn bối là người của Tàng Kiếm phái. Tiền bối, tiền bối. Từng người, toàn bộ đều cung kính nói những lời tương tự. Đều là chuẩn bị cung cấp cho Tô Lăng dịch vụ xử lý vật phẩm không cần thiết miễn phí, đồng thời không thu bất kỳ phí tổn nào. Nguyên nhân trong đó, tự nhiên là vì, thứ nhất, họ đã tùy tiện chặn đường một vị Nguyên Anh, đây là sự ái náy. Thứ hai là, nếu có thể dùng việc này để tạo mối quan hệ với một vị Nguyên Anh, vậy thì quá hời. Những người có thể được tông môn phái đến đóng quân ở đây, cơ bản đều là những đệ tử có chút đầu óc kinh doanh, sớm đã quen với việc lợi dụng các điều kiện để giành lợi ích. Đây được coi là một loại hành vi vô thức. Mà Tô Lăng, người vừa vượt sông từ Tây Hoang đến, lại hứng thú nhìn những tu sĩ này. Đối với việc bị những tu sĩ này chặn đường, hắn không quá để ý, lúc này, trong đầu hắn đang xem thông tin về cuộc đời của những tu sĩ đóng quân của các tông môn này. Từ thông tin về cuộc đời của những tu sĩ đóng quân của các tông môn này, Tô Lăng cũng sơ bộ hiểu được tình hình của Đông Vực. Đông Vực khác với Tây Hoang, bởi vì Đông Vực có tồn tại hóa thần cảnh, cho nên những tông môn chỉ có Nguyên Anh không thể xưng bá. Ở Đông Vực, chỉ có 3 môn phái đỉnh cấp, đó chính là Huyền Thiên Tông, Thái Thượng Giáo, Tam Sinh Đạo, những môn phái có hóa thần cảnh tồn tại. Dưới trướng 3 đại môn phái này, cơ bản đều thao túng dân sinh của 5-6 quốc gia, phụ trách xử lý những việc vặt vãnh trong thế tục cho họ. Mà phàm là những Nguyên Anh có chút thực lực, đều không có ý định khai tông lập phái, mà đều muốn gia nhập 3 đại môn phái này để tu hành. Nguyên Anh bất quá là khởi đầu của hai chiều, con đường phía trước càng thêm gian khổ, Nguyên Anh đương nhiên cũng muốn được tiền bối chỉ điểm, chứ không phải tự mình tìm tòi. Rất hiển nhiên, 3 đại môn phái có hóa thần cảnh tồn tại là một lựa chọn rất tốt. Nhưng 3 đại môn phái không phải là muốn thu nhận tất cả Nguyên Anh, cần phải trải qua khảo hạch mới có thể nhập môn, đồng thời, cho dù sau khi nhập môn, những Nguyên Anh từ bên ngoài đến cũng khó có thể tiếp cận chân truyền của 3 đại môn phái, bởi vì những Nguyên Anh này tu luyện không phải là đạo thống của 3 đại môn phái. Những Nguyên Anh từ bên ngoài đến này chỉ có thể làm chấp sự trưởng lão, giúp 3 đại môn phái làm việc, tích lũy cống hiến, sau đó dùng cống hiến để đổi lấy cơ hội nghe hóa thần tồn tại giảng đạo. Nhưng dù vậy, ở Đông Vực vẫn có không ít Nguyên Anh chen chúc muốn gia nhập 3 đại môn phái làm chấp sự trưởng lão. Ngoài 3 đại môn phái, các môn phái còn lại, dù có Nguyên Anh tọa chấn, cũng chỉ có thể coi là môn phái nhị lưu. Bởi vì, những môn phái có Nguyên Anh tọa chấn đó, Nguyên Anh trong môn cơ bản đều là những người không thông qua được khảo hạch của 3 đại môn phái, mới không thể không khai tông lập phái, thu nhận môn nhân đệ tử và điều khiển một tiểu quốc để xử lý những việc vặt vãnh trong thế tục. Đây chính là tình hình cơ bản của Đông Vực. Hiểu rõ những điều này, Tô Lăng không khỏi rất kinh ngạc. Hắn đã sớm nghe nói ở Tây Hoang rằng Đông Vực đất rộng của nhiều, số lượng Nguyên Anh vượt xa Tây Hoang, còn có hóa thần tồn tại, nhưng sự chênh lệch này quá lớn. So sánh Đông Vực với Tây Hoang, cảm giác Tây Hoang giống như một xóm nghèo vậy. Mà trên thực tế, trong mắt tu sĩ ở Đông Vực, Tây Hoang, Bắc Mạc, Nam Hải 3 nơi này,
đích thực đều là những vùng nông thôn cằn cỗi. Cơ bản rất ít tu sĩ Đông vực chủ động đến Tây Hoang, Bắc Mạc, Nam Hải, trừ khi là những người không thể sống nổi ở đây, muốn chạy trốn mới đến ba nơi này. Bất quá, sau khi hiểu rõ những điều này, Tô Lăng trong lòng lại có một ý nghĩ làm thế nào để hóa thần tu sĩ chú ý đến hắn một cách nhanh nhất. Đó chính là thử gia nhập Huyền Thiên Tông, Thái Thượng giáo và Tam Sinh Đường, ba đại môn phái này. Mặc dù hắn là một nguyên anh hàng lởm, không nhất định có thể thông qua khảo hạch nhập môn của ba đại môn phái này, nhưng thử một lần cũng không mất gì. Trước tiên cứ thử một lần, không được thì nghĩ biện pháp khác. Nghĩ đến đây, Tô Lăng trong lòng lập tức có chủ ý. Lão phu quả thật có chút vật phẩm cần xử lý. Chỉ thấy hắn đầu tiên là nói một tiếng, sau đó ánh mắt nhìn quanh những tu sĩ đang vây quanh, cuối cùng dừng lại trên người một thanh niên, nói, vậy thì ngươi đi. Tên thanh niên kia nghe vậy, lập tức mừng rỡ ra mặt. Rất nhanh, người này liền cùng Tô Lăng đi về phía bến cảng phía dưới, trong ánh mắt hâm mộ của đám tu sĩ. Bến cảng, trước cửa một gian nhà dựng. Tô Lăng cùng tu sĩ được chọn kia đi đến trước cửa, hướng về phía nhà đá, trên đường đi, tu sĩ được chọn kia không ngừng nhiệt tình đảm bảo. Tiền bối xin yên tâm, Nguyên Dương Tông của ta tuy ở Đông vực không nằm trong số ba đại môn phái, nhưng cũng là sơn môn do tu sĩ Nguyên Anh cảnh khai lập. Tiếng lành đồn xa, tuyệt đối sẽ cung cấp cho tiền bối dịch vụ tốt nhất mà Nguyên Dương Tông có thể cung cấp. Tô Lăng nghe lời đảm bảo của đối phương, trên mặt chỉ mỉm cười, không nói gì. Rất nhanh, hai người đi vào lầu các trong căn phòng của Nguyên Dương Tông dựng ở đây. Khi vừa bước vào, Tô Lăng liền khẽ động tâm niệm, lực lượng tinh thần trong nháy mắt khuếch tán. Ông, cùng với một tiếng vang, ánh mắt của tu sĩ đi phía trước lập tức dần dần tan rã. Nói cho ta nghe một chút về tình hình của Đông vực. Tô Lăng bình thản mở miệng, đồng thời đi đến một chiếc ghế trong phòng ngồi xuống. Mà tên tu sĩ bị thôi miên kia thì thành thật bắt đầu kể về tình hình của Đông vực, giọng điệu không nhanh không chậm, chỉ là hơi khô khan. Tô Lăng tự nhiên không thèm để ý đến điều này. Hắn đã sớm biết được tình hình cơ bản của Đông vực từ thông tin về cuộc đời của những tu sĩ này, hiện tại chẳng qua là mượn phương thức thôi miên, để hiểu rõ từ miệng tên tu sĩ này, để con đường thu thập thông tin về Đông vực của hắn phù hợp logic mà thôi. Cứ như vậy, sau khi lắng nghe đối phương kể gần 1 giờ, Tô Lăng gật đầu với vẻ mặt như có điều suy nghĩ. Sau khi để con đường chính quy giúp mình biết được tình hình của Đông vực, Tô Lăng cũng không dừng lại lâu, trực tiếp đứng dậy rời khỏi phòng, rồi lại triển khai độn thuật, bay về phía Thái Thượng giáo gần nơi này nhất. Trước đó hắn đã thể hiện khả năng bay lơ lửng của tu sĩ Nguyên Anh, sẽ không có tu sĩ mù quáng nào dám đánh chủ ý lên hắn. Một đường không có chuyện gì, sau khi phi độn chưa đầy 2 canh giờ, Tô Lăng đã đến sơn môn của Thái Thượng giáo. Thái Thượng giáo tọa lạc trong một hồ nước, tên là Thiên Tâm Hồ. Thiên Tâm Hồ có diện tích rộng lớn, trong hồ có những hòn đảo lớn nhỏ khác nhau phân bố rải rác. Mặt hồ quanh năm sương trắng lượn lờ, nửa che nửa chắn những hòn đảo này, khiến người ta không nhìn rõ, giống như tiên cảnh. Đồng thời, hồ nước mà Thái Thượng giáo tọa lạc có bố trí đại trận, cấm phi độn bên trong, nếu không sẽ kích hoạt đại trận, cho dù là Nguyên Anh cũng khó mà chống cự. Bởi vậy, cho dù là Nguyên Anh đến hồ nước của Thái Thượng giáo, cũng phải thành thật xuống đất, đi thuyền qua hồ. Đương nhiên, đây là chỉ những Nguyên Anh từ bên ngoài đến. Nguyên Anh đã gia nhập Thái Thượng giáo lại không cần như vậy, ngọc bài thân phận của Thái Thượng giáo có thể giúp Nguyên Anh trưởng lão phi độn không có chuyện gì. Bất quá, Nguyên Anh trưởng lão của Thái Thượng giáo trừ khi có việc gấp, không thì phần lớn đều đi thuyền qua hồ để thể hiện sự tôn kính đối với quy củ của Thái Thượng giáo. Khi Tô Lăng đến Thiên Tâm Hồ của Thái Thượng giáo, hắn đã sớm tìm hiểu qua quy củ của Thái Thượng giáo, tuân thủ quy củ, từ trên cao đáp xuống mặt đất. Xung quanh Thiên Tâm Hồ là một khu rừng rậm rạp, theo mùa biến đổi, cây cối xung quanh hoặc xanh hoặc vàng, hoặc khô héo hoặc tàn lụi, nhưng điều duy nhất không thay đổi là hầu như lúc nào cũng có người phàm mộ danh cầu tiên mà đến, hoặc là tu sĩ muốn bái nhập Thái Thượng giáo, lưu luyến nơi này. Bất quá, các đệ tử dưới Nguyên Anh của Thái Thượng giáo 3 năm mới chiêu mộ một lần, bây giờ không phải là lúc tuyển nhận, người cũng không nhiều. Khi Tô Lăng đáp xuống, không có nhiều người qua lại ở bến đò phía hồ này, cơ bản đều là đệ tử Thái Thượng giáo vội vàng đến và đi. Chỉ có 10 mấy người nhìn như người phàm, hoặc quỳ ở bờ hồ, hướng mặt về phía giữa hồ, vẻ mặt kiên nghị, hoặc ngồi xếp bằng tu hành, luyện khí thể hiện thiên phú của bản thân, hoặc là cung cấp dịch vụ xe ngựa, phục vụ cho những đệ tử Thái Thượng giáo đi thuyền từ giữa hồ lên bờ. Những người này đều đang kiên trì với những phương thức mà họ cho là có thể cầu được nhập môn. Việc Tô Lăng đến nơi, tự nhiên cũng thu hút sự chú ý của những người này. Khi Tô Lăng từ trên trời giáng xuống, những người phàm này tưởng rằng tiên sư của Thái Thượng giáo trở về, gần như cùng nhau xông về phía này, sau đó phù phù quỳ xuống, hoặc khóc lóc, hoặc kích động van xin lên tiếng. Tiên sư, tiểu nhân gia gặp biến cố lớn, trừ tiểu nhân ra, cả nhà đều bị kẻ thù giết chết, cầu tiên sư nhận lấy tiểu nhân, hoặc là dạy tiểu nhân một chút bản lĩnh, để tiểu nhân có thể báo thù cho cha mẹ. Cầu tiên sư mau cứu đệ đệ của ta bị ma đầu cướp đoạt thọ nguyên, không còn nhiều thời gian, xin tiên sư thu nhận đệ đệ của ta vào môn tường, dạy hắn pháp trường sinh, cùng trời tranh mệnh. Kính chào tiên sư, tại hạ là Tam hoàng tử của Minh quốc, một lòng cầu tiên, mong tiên sư có thể cho một cơ hội. Tiên sư, từng người phàm quỳ lạy bên cạnh Tô Lăng, kể lể các loại lý do khẩn cầu bái sư.
Những đệ tử xung quanh đi thuyền từ giữa hồ của Thái Thượng giáo đến đã sớm không còn ngạc nhiên, trong đó cũng bao gồm cả Tô Lăng. Mặc dù khi Tô Lăng từ trên cao đáp xuống, không có ngự khí, cũng không thi triển bất kỳ thần thông phi hành chân nguyên hóa cánh nào, từ góc độ nào cũng có thể thấy Tô Lăng là một vị đại tu Nguyên Anh. Nhưng đối với các đệ tử của Thái Thượng giáo mà nói, Nguyên Anh tuy lợi hại, gặp họ cũng sẽ tôn kính, nhưng cũng chỉ có vậy. Đến 3 đại môn phái, Nguyên Anh rất nhiều, họ cũng không cảm thấy kinh ngạc. Mà Tô Lăng, sau khi hạ xuống, đối với những phàm nhân quỳ lạy cầu tiên kia, lựa chọn không nhìn. Những lời kể của những người phàm này có thật có giả, nhưng bất kể thật giả, hắn đều không có hứng thú gì. Không nhìn những người phàm này, hắn trực tiếp đi đến trước mặt một ông lão trong đám người lái đỏ ở bến đỏ, chắp tay nói: "Đạo hữu, tại hạ muốn nhập Thái Thượng giáo, xin hãy đưa ta một đoạn đường." Không sai. Trong đám người chèo thuyền ở bến đỏ này, có một người rõ ràng là một Nguyên Anh. Mặc dù đối phương ẩn tàng rất tốt, khí tức thu liễm đến mức Tô Lăng đều không phát hiện được, càng không hề lộ ra chút thần thức nào, đã đạt đến cảnh giới phản pháp quy chân, nhìn hoàn toàn giống như một ông lão lái đỏ bình thường. Nhưng khi thân hình Tô Lăng rơi xuống, đối phương nhìn qua trong nháy mắt, giữa hai người thiết lập liên quan. Tô Lăng vẫn thông qua việc nhìn trộm thông tin về cuộc đời của đối phương, biết được thân phận chân thật của lão. Bị nhìn thấu thân phận, ông lão lái đỏ kia rõ ràng sững sờ, lão căn bản không ngờ Tô Lăng lại có thể nhìn thấu thân phận của mình. Phải biết, ngụy trang của lão, ngay cả các Nguyên Anh khác trong môn cũng không thể phát hiện, Nguyên Anh chưa từng gặp mặt này lại có thể phát hiện, điều này thật sự có chút thần kỳ. Thế là, lão nhân ánh mắt ngạc nhiên đánh giá Tô Lăng một phen, sau đó cũng không giấu giếm. Dù sao Tô Lăng sau khi đáp xuống liền đi thẳng về phía lão, mục tiêu rất rõ ràng, hiển nhiên trong lòng đã chắc chắn. Lão nói: "Đạo hữu đã mở miệng, vậy thì lên thuyền đi, cảm ơn." Tô Lăng nói cảm ơn một tiếng, sau đó bước lên thuyền của lão nhân. Hai người nói chuyện, những người xung quanh tự nhiên cũng đều nghe thấy, nhìn thấy. Trong nháy mắt, tất cả người phàm và đệ tử Thái Thượng giáo đều cùng nhau mở to hai mắt. Vị lão lái đỏ này lại là một vị lão tiên sư. Vị lão nhân lâu nay đưa họ ra vào trong hồ này, lại là đại tu Nguyên Anh trong môn. Tất cả mọi người trên bờ đều kinh hãi. Trong lúc họ khiếp sợ, lão nhân lay động mái chèo trong tay, chở Tô Lăng chậm chậm chèo thuyền trên Thiên Tâm Hồ, hướng về phía hòn đảo giữa hồ của Thái Thượng giáo. "Xin hỏi đạo hữu đến từ phương nào, làm thế nào nhận biết được chân thân của lão hủ?" Thiên Tâm Hồ, một chiếc thuyền nhỏ chậm chậm trôi. Ông lão lái đỏ mặc áo tơi, tay cầm mái chèo chậm chậm mà hữu lực chèo thuyền, chậm rãi mở miệng, hỏi thăm Tô Lăng. Đối với việc Tô Lăng làm thế nào nhìn thấu tu vi của mình, lão lái đỏ vẫn có chút để ý. Đối với điều này, Tô Lăng chỉ cười trả lời: "Đạo hữu khí tức hoàn toàn thu liễm, giống như người phàm, nếu là ở nơi khác, tại hạ tự nhiên khó mà phát giác, nhưng đạo hữu xen lẫn trong một đám người chèo thuyền chân chính lại vô cùng chói mắt." Lão lái đỏ nghe vậy, khẽ nhíu mày, hỏi: "Xin chỉ giáo." Tô Lăng lại cười trả lời: "Rất đơn giản, đạo hữu tuy nhìn như không khác gì những người chèo thuyền kia, nhưng những người phàm tục kia cam nguyện làm người chèo thuyền ở đây, đưa đệ tử Thái Thượng giáo qua hồ, điều họ mong cầu đơn giản là hậu bối có thể có một đường tiên cơ, hoặc là dù không có tiên cơ, khi hậu nhân gặp nạn, thân phận người chèo thuyền ở bến đò của Thái Thượng giáo cũng có thể khiến người khác kiêng dè. Vì thế, trên thuyền của những người chèo thuyền kia, rất nhiều đều có linh trà linh cụ, để cầu khi đệ tử Thái Thượng giáo qua lại có cần, có thể cung cấp một chút trợ giúp. Nhưng đạo hữu lại khác, trên thuyền của đạo hữu tất cả đều là vật phẩm phàm tục bình thường, không có chút tiên gia chi vật nào, điều này trong một đám người chèo thuyền cầu tiên lại càng đặc biệt." Lấy dấu vết để suy luận ra đáp án, vô cùng khó khăn, nhưng khi đã biết kết quả, tìm kiếm hoặc là bịa đặt manh mối, lại vô cùng đơn giản. Tô Lăng hiện tại chính là như vậy. Sau khi biết được thông tin của đối phương bằng năng lực bản thân toàn chi trong đầu, lại từ trong thông tin của đối phương tìm kiếm những điểm khác biệt với những người chèo thuyền xung quanh để thuyết phục đối phương, điều này tương đối dễ dàng hơn nhiều. Quả nhiên, sau khi nghe xong lời nói của Tô Lăng, vị Nguyên Anh lão thuyền phu này như có điều suy nghĩ gật đầu, thì ra là thế, là lão hủ quá mức chú trọng bình thường, kết quả lại có vẻ không bình thường nhất. Nói xong, lão lái đò cầm lấy mái chèo dựa vào người, đưa hai tay ra chắp tay về phía Tô Lăng, nói: "Cảm ơn đạo hữu đã giải thích, đã được chỉ giáo." "Đạo hữu khách khí." Tô Lăng cười trả lời một câu, sau đó mở miệng hỏi ngược lại: "Kỳ thực tại hạ cũng có một chút hoang mang, mong đạo hữu có thể giải thích một hai." Đạo hữu là muốn hỏi lão hủ vì sao lại ngụy trang thành người phàm ở bến đò làm người chèo thuyền? Lão lái đò hiển nhiên biết Tô Lăng muốn hỏi gì, mở miệng nói. Tô Lăng nghe xong khẽ giật mình, rồi gật đầu thừa nhận: "Đúng, không sai." Hắn thực sự nghi hoặc hành vi của vị Nguyên Anh này. Từ sau khi hai người thiết lập liên quan, Tô Lăng biết vị Nguyên Anh lão thuyền phu này tên là Trần Đạo Văn, bản thân tu vi của lão đã đạt đến Nguyên Anh hậu kỳ, hiện tại tuổi tác đã hơn 1000 tuổi, cộng thêm tuổi tác sống qua các vòng luân hồi, đã có hơn 5000 tuổi. Hơn nữa, khi còn trẻ, lão cũng là một trong những thiên tài tuyệt thế của thế giới này, uy danh hiển hách. Về sau khi đột phá Nguyên Anh, tu vi càng là một đường bằng phẳng, bởi vì bản thân lão là đệ tử trưởng thành từ Thái Thượng giáo, có thể nói là một trong những tồn tại cao cấp nhất trong Thái Thượng giáo, ngoại trừ tồn tại hóa thần cảnh cao cao tại thượng. Tồn tại như vậy, căn bản không cần thiết phải đến bến đò chèo thuyền đưa người. Nếu nói là sở thích của đối phương,
vậy căn bản không có khả năng, bởi vì Tô Lăng đã xem qua thông tin về cuộc đời của đối phương trước đó căn bản không có loại sở thích này. Hơn nữa, từ thông tin về cuộc đời của đối phương, Tô Lăng thấy được, đối phương là sau khi được hóa thần tồn tại của Thái thượng giáo gọi đi gặp mặt, mới đến đây ngụy trang thành người phàm đưa người qua hồ. Bởi vậy, đối với hành động này của đối phương, Tô Lăng rất hiếu kỳ. Tu sĩ của thế giới này, sau khi đột phá kim đan, rất thích dùng truyền âm để giao lưu, Nguyên Anh càng là như vậy. Trần Đạo Văn và hóa thần tồn tại của Thái thượng giáo khi gặp mặt, giao lưu cũng là truyền lại thần niệm, cho nên Tô Lăng không biết hai người đã trao đổi những gì. Ha ha, lão hủ đến đây đưa người qua hồ, nguyên nhân rất đơn giản, là vì chuẩn bị cho việc thần du thái hư sau này. Trần Đạo Văn sau khi thấy Tô Lăng gật đầu, ha ha cười một tiếng, không hề né tránh trả lời. Thần du thái hư. Cụm từ này khiến Tô Lăng lập tức nhíu mày. Hắn vốn không phải là tu sĩ của thế giới này, mặc dù dựa vào thuật thôi miên và năng lực bản thân toàn chi để hiểu rõ về phương thức tu hành của thế giới này, nhưng lại chỉ giới hạn ở Nguyên Anh trở xuống. Nguyên Anh trở lên tu sĩ, giao lưu cơ bản đều là truyền lại thần niệm, bản thân toàn chi của Tô Lăng có thể nhìn thấy, chỉ là những việc đối phương đã làm. Bởi vậy, đối với nhận thức về tu hành Nguyên Anh trở lên, hắn không hề hiểu rõ. Bất quá, chữ thần trong cụm từ thần du thái hư, lại thêm việc Trần Đạo Văn tu vi đã đến Nguyên Anh hậu kỳ, hơn nữa là sau khi đi gặp hóa thần tồn tại của Thái thượng giáo mới đến bến đò đưa người qua hồ, ba điểm này. Tô Lăng trong lòng phán đoán cụm từ này có lẽ chính là mấu chốt để Nguyên Anh đột phá cảnh giới hóa thần. Nhưng cụ thể là như thế nào, vẫn phải đợi sau khi thu hút được sự chú ý của hóa thần tồn tại, nhìn trộm thông tin về cuộc đời của đối phương mới có thể biết được. Nghĩ đến đây, tâm tư của Tô Lăng rất nhanh quay về hiện thực, sau đó chắp tay với vẻ mặt bừng tỉnh đại ngộ. Thì ra là thế, đã được chỉ giáo. Mặc dù hắn không biết thần du thái hư là gì, nhưng điều này không cản trở hắn tiến hành đạo lý đối nhân xử thế nịnh nọt. Lão thuyền phu Trần Đạo Văn thấy thế, khẽ cười, không nói về phương diện này nữa, nói: đạo hữu muốn nhập Thái thượng giáo của ta, e rằng không phải là chuyện dễ. Thái thượng giáo của ta tuy tuyển nhận Nguyên Anh trưởng lão không cần chờ đợi thời điểm đặc biệt, nhưng về phương diện khảo hạch lại tương đương nghiêm khắc, không biết đạo hữu có chắc chắn không? Vừa nói chuyện, lão lại cầm lấy mái chèo, đưa vào trong hồ chèo, để thân thuyền vốn đang chậm chậm dừng lại, một lần nữa tiến về phía trước. Tại hạ không có nắm chắc. Tô Lăng nghe lão nói, cười lắc đầu. Khảo hạch tuyển nhận Nguyên Anh trưởng lão của Thái thượng giáo, chủ yếu khảo sát không phải là tu vi, mà là tâm tính và đối với đạo lý giải. Tu vi loại vật này, có thể đột phá Nguyên Anh cơ bản đều không thiếu, mà thần thông đấu pháp cũng chỉ là thủ đoạn có thể sống sót trong đại đạo tranh phong trên con đường tu hành mà thôi. Tuy nhiên, hai thứ này không phải là mấu chốt quyết định có thể đi bao xa trên con đường tu tiên. Nguyên Anh về sau, mấu chốt có thể quyết định con đường tu tiên đi bao xa, nằm ở tâm tính và đối với đạo lý giải, ít nhất Tô Lăng từ thông tin về cuộc đời của Trần Đạo Văn, thấy là như vậy. Đối phương thân là Nguyên Anh hậu kỳ của Thái thượng giáo, tự nhiên cũng tham gia vào việc khảo hạch đối với Nguyên Anh từ bên ngoài đến. Mặc dù Nguyên Anh ở giữa đều lấy thần niệm giao lưu làm chủ, nhưng đôi khi cũng dùng phương thức nói chuyện, nhất là khi nhiều Nguyên Anh cùng nhau tiến hành khảo hạch. Trong số ít đôi khi này, Tô Lăng có thể nhìn trộm được cách nói như vậy. Đối với điều này, Tô Lăng thực sự không có niềm tin chắc chắn gì. Bởi vì cái gọi là tâm tính và đối với đạo lý giải quá mức trừu tượng. Mà Trần Đạo Văn nghe Tô Lăng nói, cũng không ngoài ý muốn, khẽ cười, an ủi, không sao, Thái thượng giáo của ta khác với hai phái khác, tương đối coi trọng tâm tính và đối với đạo lý giải. Đạo hữu có thể bằng vào quan sát trong nháy mắt khi đáp xuống nhìn thấu chân thân của lão hủ, còn chắc chắn tiến lên đây vạch trần lão hủ, phương diện tâm tính hẳn là không kém. Về phần đối với đạo lý giải, điều này cũng tùy từng người mà khác nhau. Nói không chừng đạo hữu lại có kiến giải độc đáo về phương diện này. Ngươi là hiểu an ủi người. Tô Lăng phụ họa cười vài tiếng, sau đó chuyển chủ đề, hỏi: đạo hữu, xin hỏi Minh La tiền bối bình thường bao lâu giảng đạo một lần? Minh La chính là hóa thần tồn tại duy nhất còn tồn thế hiện nay của Thái thượng giáo. Tất cả Nguyên Anh từ bên ngoài đến, chen chúc muốn gia nhập Thái thượng giáo, chính là muốn lắng nghe vị hóa thần này giảng đạo. Lần này Tô Lăng đến đây, mục đích chủ yếu chính là muốn gây nên sự chú ý của Minh La, vị hóa thần tồn tại này. Cho nên, hắn sau khi nói sang chuyện khác, liền chủ động chuyển chủ đề sang phương diện này. Tuy nhiên, hành vi của hắn như vậy, còn chưa thông qua khảo hạch, liền trước hết nghĩ đến việc lắng nghe hóa thần tồn tại Minh La giảng đạo, là thật quá mức thực dụng và trực tiếp. Mặc dù Trần Đạo Văn biết, tất cả Nguyên Anh từ bên ngoài đến muốn gia nhập Thái thượng giáo đều là vì điều này mà đến, nhưng người khác không nói ra. Việc Tô Lăng trực tiếp hỏi ra như vậy, lập tức khiến lão có chút phản cảm, điểm thiện cảm ban đầu khi Tô Lăng nhìn thấu thân phận của lão, lập tức nhạt đi không ít. Chỉ nghe lão bình thản trả lời, ngươi có thể thông qua khảo hạch gia nhập Thái thượng giáo, đồng thời tích lũy đủ cống hiến. Sau đó Minh La tổ sư vừa vặn thần du thái hư trở về, ngươi liền có thể dùng cống hiến tích lũy để đổi lấy cơ hội lắng nghe Minh La tổ sư. Nói xong lời này, Trần Đạo Văn liền không còn hứng thú nói chuyện, tốc độ lay động mái chèo trong tay cũng thay đổi nhanh hơn. Tô Lăng vốn cũng cố ý như vậy, mục đích chính là muốn nhanh chóng lên đảo tiến hành khảo hạch, tránh phải nói chuyện với đối phương, nói nhiều tất nói hớ, bại lộ bản chất Nguyên Anh hàng lởm. Thế là, một đường không nói nữa. Rất nhanh,
Hai người ngồi thuyền liền xuyên qua từng tầng hơi nước màu trắng, đi đến một bến đò trên hòn đảo giữa hồ. Nơi này là Vấn Tâm đảo, nơi thái thượng giáo của ta chuyên môn khảo hạch nguyên anh từ bên ngoài đến. Khi thuyền chậm chậm cập bến đảo nhỏ, Trần Đạo Văn không nói thêm gì nữa, cuối cùng cũng mở miệng lần nữa, bình thản giải thích, ngươi từ lên đảo, đi bộ một đường hướng lên ngọn núi cao nhất trên đảo, nếu như ngươi có thể thành công leo lên đỉnh núi, vậy thì coi như ngươi đã vượt qua cửa ải Vấn Tâm. Về sau đối với đạo lý giải cửa này, chờ ngươi vượt qua cửa Vấn Tâm này rồi nói sau. Trong lúc Trần Đạo Văn nói chuyện, Tô Lăng cũng đang lặng lẽ quan sát hòn đảo trước mắt. Mặc dù hắn đã từ thông tin về cuộc đời của Trần Đạo Văn, có hiểu biết cơ bản về hòn đảo này, nhưng phản hồi bằng chữ viết và cảm quan tận mắt nhìn thấy vẫn khác nhau. Hòn đảo tên là Vấn Tâm đảo này không tính là lớn, trong quá trình đi thuyền đến, Tô Lăng đã thấy rõ toàn cảnh hòn đảo này. Giữa hòn đảo này là một ngọn núi không dốc đứng, ngọn núi kéo dài xuống phía dưới tạo thành sườn dốc có đường cong nhất định, đến phần ngoài cùng, liền thành bờ của hòn đảo này. Nhìn từ bên ngoài, liền là một hòn đảo vô cùng bình thường. Bất quá, ý thức của Tô Lăng lại có thể cảm giác được hòn đảo này đang không ngừng tỏa ra một luồng lực lượng tinh thần ẩn hiện. Vấn Tâm, Tô Lăng hai mắt có chút nheo lại, sau đó lại khôi phục. Ngay sau đó, liền thấy hắn quay người chắp tay cảm ơn Trần Đạo Văn trên thuyền, "Được, đa tạ đạo hữu." Nói xong, hắn liền quay người bước lên, đặt chân lên mặt đất của Vấn Tâm đảo. Ngay khi đôi chân Tô Lăng vừa chạm xuống mặt đảo, trong đầu hắn chợt vang lên một tiếng ù rất khẽ. Toàn bộ ý thức của hắn cũng vì thế mà khẽ run lên. Quả nhiên, trên hòn đảo này quả thực tràn ngập một cỗ lực lượng tinh thần khổng lồ, vận chuyển theo một phương thức mà hắn chưa từng thấy qua, bao phủ toàn bộ hòn đảo. Có chút giống trận pháp trong thế giới tiên hiệp, nhưng lại có những điểm khác biệt rất nhỏ. Căn cứ theo những gì Tô Lăng biết được từ kinh nghiệm của Trần Đạo Văn, Vấn Tâm đảo này chỉ tác động đến tinh thần ý thức của con người, chứ không gây tổn hại gì cho thân thể. Tiếng ù vừa rồi, rõ ràng là do lực lượng tinh thần trên đảo gây nhiễu loạn ý thức của hắn. Tuy nhiên, chút ảnh hưởng này chẳng đáng là bao so với chỉ số tinh thần hơn 3.700 điểm của Tô Lăng, tựa như chuồn chuồn lướt nước, chỉ tạo nên vài gợn sóng lăn tăn rồi lại yên ả trở lại. Thế nhưng, Tô Lăng không hề có ý khinh thường. Bởi lẽ, đây mới chỉ là bước chân đầu tiên hắn đặt lên đảo. Cạch, một tiếng động nhỏ vang lên, chân còn lại của Tô Lăng cũng rời khỏi thuyền, bước hẳn lên mặt đất trên đảo. Lại một tiếng ù nữa vang lên trong đầu Tô Lăng, khiến ý thức hắn khẽ rung, rồi lại nhanh chóng bình ổn. Tô Lăng ngẩng đầu nhìn về phía ngọn núi giữa đảo, không do dự nữa, bước chân nhanh chóng di chuyển về phía đó. Mỗi một bước chân, trong đầu Tô Lăng lại vang lên một tiếng ù. Tuy nhiên, với tinh thần ý thức mạnh mẽ của Tô Lăng, những nhiễu loạn tinh thần này đều như chuồn chuồn lướt nước, ảnh hưởng cực kỳ nhỏ bé. Nhưng càng đến gần ngọn núi giữa đảo, cường độ của những nhiễu loạn tinh thần này càng dần mạnh lên. Ông, ông. Liên tiếp những tiếng ù vang lên trong đầu Tô Lăng. Theo cường độ tăng dần, những ảnh hưởng này không còn là chuồn chuồn lướt nước mà biến thành những giọt mưa ngày mưa. Mỗi một giọt đều có thể tạo nên một vòng gợn nước. Mà theo bước chân nhanh chóng của Tô Lăng, những tiếng ù này trở nên dồn dập như gió táp mưa xa, khiến tinh thần ý thức của hắn nổi lên từng tầng gợn sóng, dần dần chập trùng. Điều này buộc Tô Lăng phải giảm tốc độ bước chân. Lúc này, hắn mới đi được 1/10 sườn dốc của ngọn núi. Không hổ là thế giới tiên hiệp. Mới chỉ 1/10 lộ trình, Tô Lăng đã phải chậm dần bước chân. Rõ ràng, sức mạnh ở thế giới trước đạt tới trình độ nghiền ép toàn bộ thế giới, ở thế giới tiên hiệp này vẫn còn kém xa. Trước đó, Tô Lăng từng dùng mấy vị lý luận để suy đoán, cường độ ý thức của hắn ở thế giới này nhiều nhất chỉ tương đương với Nguyên Anh trung kỳ. Hiện tại xem ra, quả nhiên không sai biệt lắm. Khảo hạch của Tam đại phái không phải cảnh giới Nguyên Anh là có thể thông qua, vẫn cần phải có điểm đặc thù. Tiếp theo đây phải dựa vào thực lực chân chính rồi. Nghĩ đến đây, Tô Lăng gạt bỏ tạp niệm, tập trung tinh thần, chuyên chú vào hiện tại. Cạch, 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 cạch. Từng bước, từng bước, từng bước, từng bước. Chậm lại tốc độ, Tô Lăng bắt đầu đi từng bước, sau đó đợi tinh thần ý thức lắng lại mới đi tiếp bước nữa. Với phương thức này, ảnh hưởng lên tinh thần ý thức của Tô Lăng lại bắt đầu trở nên yếu ớt. Mặc dù mỗi một lần tiếng ù đều tăng cường, nhưng chỉ cần Tô Lăng không vội đi tiếp bước nữa, tinh thần ý thức của hắn có thể hoàn toàn tiếp nhận mỗi một lần. Đương nhiên, càng lên cao, cường độ tiếng ù càng tăng, tốc độ tiến lên của Tô Lăng cũng bắt đầu chậm dần. Nhưng dù vậy, Tô Lăng vẫn bình yên đi đến hơn nửa sườn dốc, tới vị trí lưng chừng núi. Nhưng đến đây, mỗi một bước đi của Tô Lăng, thời gian cần thiết để tinh thần ý thức bình tĩnh lại đã biến thành hơn 2 canh giờ. Tính cả thời gian tiến về phía trước, Tô Lăng từ khi đặt chân lên Vấn Tâm đảo đến đây đã qua 1 ngày. Lúc này, trời đã tối đen như mực, trên đảo một màu đen kịt. Tô Lăng đứng ở lưng chừng núi, bốn phía đưa tay không thấy được 5 ngón. Tuy nhiên, những điều này đối với hắn không thành vấn đề, thế giới này là thế giới tiên hiệp, đối với tu sĩ mà nói, không ăn không uống là chuyện bình thường, quan niệm về thời gian cũng khác. Trong khoảng thời gian tiếp theo, Tô Lăng cứ chậm chạp leo núi trên Vấn Tâm đảo, dù sao Trần Đạo Văn cũng không nói với hắn là có thời gian quy định cho cửa ải này. Thế nhưng, mặc dù không có thời gian quy định, ngọn núi này vẫn không dễ leo. Càng bước lên cao, cường độ nhiễu loạn càng tăng, khi Tô Lăng rời khỏi lưng chừng núi, thời gian đã trôi qua hơn 1 tháng.
Nhưng đây mới chỉ là bắt đầu. Khi dần đến gần đỉnh núi, sau mỗi bước chân của Tô Lăng, thời gian chờ đợi tinh thần ý thức bình tĩnh lại lên đến 1 ngày. Đồng thời, tiếng ù lúc này đã có thể chấn động tinh thần ý thức của Tô Lăng đến mức ong ong, choáng váng. Sau mỗi bước chân, hắn đều phải chờ rất lâu mới có thể khiến tinh thần ý thức bình tĩnh trở lại. Nhưng lúc này, hắn vẫn còn cách đỉnh núi một đoạn ngắn. Sáng sớm, mặt trời mọc ở phía đông. Dưới đỉnh Vấn Tâm Đảo, trên một sườn dốc, Tô Lăng nhắm nghiền hai mắt, đứng sững ở đó. Một lát sau, hắn chậm rãi mở mắt, nhìn lên đỉnh núi vẫn còn cách một đoạn, chau mày, rơi vào trầm tư. Bước chân vừa rồi, hắn đã mất 1 ngày 1 đêm mới đợi được tinh thần ý thức bình tĩnh trở lại. Theo kinh nghiệm trước đó, sau bước chân tiếp theo, thời gian để tinh thần ý thức bình tĩnh lại sẽ càng dài hơn. Thế nhưng, điều này còn có thể chấp nhận được, mấu chốt thực sự là, theo tính toán của hắn, cường độ tinh thần ý thức của hắn không thể chịu được đến đỉnh núi trước mắt. Càng đi về phía trước vài bước, hắn chắc chắn sẽ bị trận pháp của Vấn Tâm Đảo chấn động đến mất đi ý thức. Mà nếu không tiến lên, hắn đã đi đến đây, lãng phí mất 2-3 tháng thời gian, mà đỉnh núi đã ở ngay trước mắt. Trong lúc nhất thời, hắn lâm vào tình thế tiến thoái lưỡng nan, từ bỏ hay là liều một phen. Tô Lăng chau mày, trong lòng không khỏi suy nghĩ, chỉ sợ đây mới là mấu chốt của khảo nghiệm tâm tính. Ở một nơi xa lạ, mất đi ý thức, tương đương với việc đặt bản thân vào nguy hiểm. Đối với Tô Lăng luôn không có cảm giác an toàn mà nói, đây là điều tuyệt đối không thể. Nhưng lúc này, đỉnh núi đã ở ngay trước mắt, từ bỏ lại thập phần đáng tiếc. Đây mới là khảo nghiệm chân chính đối với tâm tính. Học thuộc lòng tên tuổi của Tam Đại phái Đông Vực. Hơn nữa, từ khi khảo hạch Nguyên Anh đến nay, chưa từng có tin tức Tam Đại phái làm hại Nguyên Anh từ bên ngoài đến, dường như rất đảm bảo về tính an toàn. Nhưng xin lỗi, Tô Lăng sẽ không bao giờ giao phó an nguy của bản thân cho người khác. Không chút do dự, đối mặt với cái gọi là khảo nghiệm tâm tính này, Tô Lăng quay người rời đi. Ông, một tiếng ù vang lên trong đầu Tô Lăng ngay khi hắn quay người bước đi. Vẫn mãnh liệt đến mức khiến toàn bộ ý thức của hắn chấn động, hoa mắt chóng mặt. Trên đường trở về, lực lượng tinh thần trên Vấn Tâm Đảo không hề suy giảm cường độ ảnh hưởng đến ý thức. Tô Lăng quay trở lại, mỗi một bước chân, ảnh hưởng của Vấn Tâm Đảo lên ý thức hắn vẫn giống như giai đoạn trước đó. Nói cách khác, Tô Lăng đã mất 2-3 tháng mới đến được đây, nếu quay trở lại, cũng sẽ mất 2-3 tháng mới có thể rời khỏi Vấn Tâm Đảo. Đồng thời, lần này thực sự là lãng phí thời gian, bởi vì rời khỏi Vấn Tâm Đảo cũng đồng nghĩa với việc Tô Lăng không thể vượt qua khảo hạch của Thái Thượng giáo. Tuy nhiên, Tô Lăng không hề để tâm. So với khảo hạch của Thái Thượng giáo, an nguy của bản thân đương nhiên quan trọng nhất. Thế nhưng, khi Tô Lăng không chút do dự quay người đi được vài bước, đột nhiên, không gian xung quanh hắn bắt đầu nứt ra. Rắc rắc, rắc rắc, rắc rắc. Cùng với không gian không ngừng nứt ra, chỉ một lát sau, binh một tiếng, không gian xung quanh hắn vỡ vụn như mặt kính. Cùng lúc đó, ý thức của hắn quay cuồng, không phân biệt được trên dưới trái phải trước sau. Đợi đến khi ý thức khôi phục, hắn phát hiện mình đã mất đi thị lực, hắn đang ở trong một vùng hư vô không phải màu đen nhưng giống như màu đen. Ngoài sự tồn tại của bản thân, hắn không có thị giác, không có thính giác, không có xúc giác, không có khứu giác, cũng không có cảm giác về thân thể. Mà trạng thái này, hắn vừa lạ lẫm nhưng lại quen thuộc. Đây là trạng thái người thực vật. Tô Lăng lập tức có phán đoán. Trạng thái này chính là trạng thái người thực vật khi hắn mới xuyên qua. Lúc đó, hắn cũng như thế này, chỉ có ý thức bản thân tồn tại, không có ngũ giác, cũng không biết mình đang ở đâu, thậm chí còn không biết được trạng thái của bản thân. Mãi cho đến khi năng lực bản thân toàn chi thức tỉnh, hắn mới hiểu rõ tình cảnh và tình huống của mình, có khái niệm rõ ràng. Hiện tại, một lần nữa trở lại trạng thái người thực vật này, nếu không phải năng lực bản thân toàn chi liên tục phản hồi những động thái của những người từng có liên quan đến hắn trong những thế giới mà Tô Lăng đã đi qua trong mấy ngày qua, Tô Lăng còn nghi ngờ có phải mình vẫn luôn ở trong trạng thái người thực vật hay không. Những kinh nghiệm trước đó, kỳ thực đều chỉ là một chuỗi giấc mơ và ảo tưởng sau khi ý thức của hắn dần mơ hồ. Đáng tiếc, năng lực bản thân toàn chi đã giúp Tô Lăng xác định trạng thái của bản thân, để Tô Lăng biết được tất cả những gì trước mắt mới thực sự là ảo ảnh. Mà khi đã biết tất cả những gì trước mắt là ảo ảnh, tâm tính của Tô Lăng tự nhiên trở nên bình tĩnh và thong dong hơn rất nhiều. Trong trạng thái chỉ có thể cảm nhận được sự tồn tại của ý thức, hắn bắt đầu quan sát vùng đất hư vô này. Trước đó, khi ở trong trạng thái người thực vật, ý thức của hắn không mạnh mẽ, mơ màng không kịp quan sát kỹ vùng đất hư vô này. Hiện tại, Vấn Tâm Đảo này đưa hắn trở lại trạng thái này, hắn vừa vặn có cơ hội quan sát. Thế nhưng, ngay khi hắn chuẩn bị quan sát xung quanh vùng đất hư vô, ký chủ nhận được sự chú ý của Minh La đạo nhân, hai bên sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời của Minh La đạo nhân tự động sao chép, hoàn tất. Minh La đạo nhân, nam, 7355 tuổi, Tứ Châu giới, nhân tộc. Một luồng thông tin khổng lồ đột nhiên phản hồi trong ý thức của Tô Lăng. Đương nhiên, luồng thông tin này khổng lồ là so với tất cả những người trước đây được năng lực bản thân toàn chi phản hồi. Thông tin về cuộc đời hơn 7.000 năm, đương nhiên là nhiều hơn so với những người chỉ có vài chục năm. Thậm chí, những người có vài trăm năm và những tu sĩ Nguyên Anh sống tuần hoàn 2.000 đến 3.000 năm mà Tô Lăng từng có liên quan ở Tây Hoang. Thông tin về cuộc đời của họ đều không thể sánh bằng sự phong phú trong thông tin về cuộc đời của Minh La đạo nhân này.
Ngay cả Trần Đạo Văn, vị nguyên anh hậu kỳ hơn 5.000 tuổi, thông tin về cuộc đời của hắn cũng kém xa Minh La đạo nhân, vị hóa thần cảnh này. Mặc dù hai người chỉ chênh lệch hơn 2.000 tuổi, nhưng chính hơn 2.000 năm này đã tạo ra thông tin về cuộc đời phong phú của Minh La đạo nhân. Bởi vì Minh La đạo nhân là tồn tại hóa thần, đã đặt chân lên đỉnh cao của thế giới này. Mà tồn tại như vậy, thế gian đã không có đối thủ, thường ngày đều thần du thái hư để chuẩn bị phi thăng linh giới. Sự khác biệt trong kinh nghiệm chính là do thần du thái hư này tạo ra. Sau khi xem qua thông tin về cuộc đời của Minh La đạo nhân, vị hóa thần cảnh đột nhiên chú ý đến hắn, Tô Lăng cuối cùng đã hiểu cái gọi là thần du thái hư là gì. Đồng thời, hắn cũng hiểu rõ bản chất của khái niệm hai chiều và quá trình từ một chiều thăng lên hai chiều trong siêu duy sát. Thì ra là thế, lại là như vậy. Khi nhìn rõ khái niệm hai chiều từ thông tin về cuộc đời của Minh La đạo nhân, dù là Tô Lăng luôn tỉnh táo và bình tĩnh, lúc này cũng không khỏi cảm thấy kinh ngạc. Khái niệm hai chiều trong siêu duy sát tương tự được tạo thành từ khái niệm dài và rộng. Chỉ khác với cách hiểu thông thường của Tô Lăng về dài và rộng. Dài và rộng hai chiều trong siêu duy sát được xây dựng trên cơ sở của một thế giới và kéo dài ra. Thế giới một chiều chỉ có khái niệm dài, hình dạng môi trường, mặt đất và sự phát triển của con người từ khi bắt đầu đến khi kết thúc, sau khi kết thúc sẽ không còn tồn tại. Giống như một đường thẳng, sau khi bị đứt đoạn sẽ không còn phần tiếp theo. Nhưng thế giới hai chiều lại khác. Thế giới hai chiều có thêm khái niệm rộng. Trong thế giới hai chiều, hình dạng môi trường, mặt đất và các loại hình thái, trong quá trình phát triển, phàm là những sinh vật có linh tính, đều có nhiều hướng phát triển khác nhau. Ví dụ như một người sẽ đưa ra những lựa chọn khác nhau đối với một sự việc nào đó, mà mỗi một lựa chọn khác nhau này đều sẽ phát triển ra một tình thế mới. Thế giới hai chiều sau khi có thêm chiều rộng, mỗi một lựa chọn khác nhau của sinh linh đều sẽ tạo ra một thế giới song song rộng mới. Một thế giới hai chiều thực sự sau khi triển khai, sẽ có vô số thế giới song song rộng đa nguyên. Giống như việc Vân Hạo Thiên và các tu sĩ nguyên anh khác trải qua vòng tuần hoàn trọng sinh, chính là sau khi đưa ra một lựa chọn nào đó, tạo ra thế giới song song rộng. Vòng tuần hoàn của họ là do chính họ đưa ra những lựa chọn khác nhau đối với một sự việc nào đó, tạo ra thế giới song song rộng. Mà bản chất của việc từ một chiều thăng lên hai chiều và quá trình thăng duy hai chiều này chính là kiềm chế vô số lựa chọn của bản thân, tạo ra vô số thế giới song song rộng, sau đó khiến bản thân trở thành cái gọi là duy nhất trong thế giới. Khái niệm này rất giống với một bộ phim mà Tô Lăng từng xem trước khi xuyên qua, tên là The One, kẻ độc tôn. Bộ phim này kể về việc nhân vật chính không ngừng sử dụng cỗ máy xuyên thời gian, xuyên đến các thế giới song song khác nhau, giết chết toàn bộ bản thân trong các thế giới song song để trở thành bản thân duy nhất trong tất cả các thế giới song song. Đáng tiếc, cuối cùng kết cục của bộ phim này cũng chưa hoàn thành duy nhất trong thế giới. Nhưng bộ phim này thực sự đã để lại ấn tượng sâu sắc cho Tô Lăng. Mà bây giờ, bản chất của hai chiều trong siêu duy sát lại là như vậy, thực sự có chút vượt quá tưởng tượng của Tô Lăng. Nhưng suy nghĩ kỹ, quả thực lại phù hợp với những dấu vết mà Tô Lăng đã thấy cho đến nay. Chẳng trách từ thông tin về cuộc đời của các tu sĩ nguyên anh khác, thấy được sau khi họ bước vào vòng tuần hoàn trọng sinh, đều xuất hiện một tồn tại tương tự mình, có thực lực ngang nhau cùng họ tranh đấu đại đạo, sau khi thành công đánh giết đối phương, liền có cơ hội đột phá nguyên anh, hóa ra những tồn tại có thực lực ngang nhau đó, kỳ thực chính là bản thân họ. Đánh chết bản thân trong thế giới song song, coi như là mở ra con đường duy nhất trong thế giới. Thì ra là thế, thì ra là thế. Nếu hai chiều là khái niệm như vậy, vậy thì ta muốn từ một chiều thăng lên hai chiều không bị giới hạn ở việc thu thập mảnh vỡ trụ quang. Những kiến thức và kinh nghiệm tích lũy được, rất nhiều điều trước đây không hiểu, lúc này đều được Tô Lăng sâu chuỗi lại trong đầu sau khi hiểu rõ khái niệm hai chiều. Đồng thời, hắn cũng khai thông, tìm được phương pháp thăng duy khác. Đối với tu sĩ trong thế giới tiên hiệp này, muốn từ cực hạn kim đan kỳ một chiều đột phá đến nguyên anh kỳ hai chiều, chỉ có cái gọi là cơ hội thành đạo để thu hoạch được mảnh vỡ trụ quang. Loại mảnh vỡ duy này, sau đó mở ra vòng tuần hoàn, trong vòng tuần hoàn giết chết bản thân trong thế giới song song rộng mới được. Bởi vì, đối với tu sĩ trong thế giới tiên hiệp này mà nói, cho dù thiên phú tu tiên của ngươi có cao đến đâu, có kinh tài tuyệt diễm đến đâu, vẫn không thể thay đổi được bản chất của sinh mệnh thể một chiều. Nhưng Tô Lăng thì khác. Bản chất ý thức của Tô Lăng là sinh mệnh thể ba chiều. Mà trước đó, ở thế giới thần ma siêu tiến hóa, ý thức của Tô Lăng đã từng vô tình tiến vào nơi cao duy. Ở đó, hắn đã nhìn thấy ý thức của toàn bộ sinh linh trong thế giới đó bằng thị giác nhìn xuống từ cao duy. Mặc dù sau đó hắn không còn vào được nơi cao duy nữa và cũng không biết làm thế nào để vào, nhưng đây không nghi ngờ gì là một phương pháp. Mà Tô Lăng nhớ đến điều này là bởi vì nhìn thấy thông tin về cuộc đời của Minh La đạo nhân. Sau khi đột phá cảnh giới hóa thần, Minh La đạo nhân bắt đầu bế quan tĩnh tu lâu dài, tiến hành thần du thái hư. Mà cái gọi là thần du thái hư, kỳ thực chính là tự chủ nắm giữ năng lực đưa thần hồn thăng nhập thái hư, sau đó du lịch qua các thế giới song song. Trong thần du thái hư, Minh La đạo nhân không ngừng dấn thân vào các thế giới mà bản thân mình ở trong các thời kỳ khác nhau. Từ khi còn nhỏ chưa tu tiên, đến khi tu luyện đến kim đan, nguyên anh, hóa thần, vân vân. Minh La đạo nhân dấn thân vào đó, tìm mọi cách để đánh giết bản thân trong thế giới song song, mà mỗi khi đánh giết một bản thân, cực hạn của bản thân sẽ lớn mạnh thêm một chút. Đây chính là tu hành của tu sĩ hóa thần kỳ. Về ba cảnh giới luyện hư,
Hợp thể, đại thừa mà chỉ có thể phi thăng lên linh giới mới có thể đột phá, Tô Lăng không biết. Bởi vì hắn chỉ có thể nhìn thấy thông tin về cuộc đời của Minh La đạo nhân ở cảnh giới hóa thần. Về phần Thái hư, là cách gọi của thế giới tiên hiệp này đối với vị trí mà thần hồn thăng nhập vào. Mà Tô Lăng thấy được điểm quen thuộc, cái gọi là Thái hư này, từ mô tả của Minh La đạo nhân và các hóa thần của hai phái khác trong giao lưu, Tô Lăng cảm thấy rất giống với nơi cao duy mà hắn đã vô tình tiến vào trước đây. Nếu thực sự là như vậy, vậy thì chỉ cần hắn nắm giữ phương pháp thần du Thái hư, vậy thì việc hắn muốn từ một chiều thăng cấp lên hai chiều sẽ đơn giản hơn nhiều. Dưới cao duy nhìn xuống, hắn có thể nhìn thấy ý thức của toàn bộ sinh linh trong thế giới một chiều. Thế giới hai chiều có lẽ khác với thế giới một chiều, dưới vô số thế giới song song rộng, hắn có lẽ khó mà nhìn hết, nhưng chỉ cần có thể nhìn thấy một thế giới rộng, lại xóa đi ý thức bản thân trong thế giới song song rộng đó, vậy thì hắn có thể từ một chiều thăng cấp lên hai chiều. Đây chính là phản ứng đầu tiên trong đầu Tô Lăng sau khi nhìn thấy thông tin về cuộc đời phong phú của Minh La đạo nhân, hiểu rõ bản chất của khái niệm hai chiều. Đương nhiên, độ khó trong đó cũng không nhỏ, nhưng có thêm một lựa chọn lại khiến Tô Lăng nhìn thấy nhiều khả năng hơn. Tuy nhiên, hiện tại không phải lúc nghĩ đến những điều này. Việc tu sĩ hóa thần của Thái thượng giáo đột nhiên xuất hiện sự chú ý mới là điều quan trọng nhất cần chú ý lúc này. Mặc dù Tô Lăng đã nghĩ đến việc sẽ thu hút sự chú ý của đối phương, nhưng lúc này hắn đang chìm trong ảo ảnh, đối phương lại đột nhiên chú ý đến, điều này khiến hắn không thể không liên hệ hai việc này với nhau. Lực lượng tinh thần trên vấn tâm đảo này có liên quan đến đối phương, hay là do ta vừa rồi không chút do dự lựa chọn quay đầu, đã kích hoạt điều gì đó? Trong lòng nhanh chóng hiện lên những ý niệm này, Tô Lăng tiếp tục yên lặng theo dõi kỳ biến. Thân phận hiện tại của hắn là Nguyên Anh từ bên ngoài đến tham gia khảo hạch nhập môn, không hề biểu hiện ra bất kỳ địch ý nào, cũng không hề trêu chọc Thái thượng giáo, một trong tam đại phái Đông vực, đối phương không có lý do gì để ra tay với hắn. Hắn sẽ không giao phó vận mệnh của bản thân cho người khác, nhưng nếu bị động rơi vào trạng thái bất lợi, hắn cũng sẽ cẩn thận tranh thủ một chút hy vọng sống. Cũng chính là lúc Tô Lăng dùng năng lực bản thân toàn chi, phát hiện ra sự chú ý của Minh La đạo nhân và yên lặng theo dõi kỳ biến. Ông, một tiếng ù đột nhiên truyền đến từ sâu trong vùng đất hư vô mà Tô Lăng đang ở. Một lúc sau, vùng đất hư vô này lại vỡ vụn như một tấm gương. Ngũ giác của Tô Lăng đột nhiên khôi phục, đầu tiên đập vào mắt là cảnh núi non trước kia, sau đó là gió núi thổi nhẹ nhẹ và mùi thơm đặc trưng của cỏ cây. Nhưng những điều này lại không khiến Tô Lăng để ý, điều khiến hắn để ý nhất là ý thức của hắn cảm nhận được cỗ lực lượng tinh thần mà trước đây vấn tâm đảo không ngừng phát ra, lúc này lại biến mất. Cả vấn tâm đảo thực sự biến thành một hòn đảo bình thường. Phát hiện này không khỏi khiến Tô Lăng nhíu mày. Chuyện gì xảy ra? Trận pháp trên đảo bị đóng lại. Trong suy nghĩ này, đột nhiên, một bóng người từ một hòn đảo khác trong hồ đột nhiên bay ra, trong nháy mắt đã đến vấn tâm đảo, đáp xuống dưới sườn dốc trước mặt Tô Lăng. Tốc độ nhanh chóng, ngay cả Tô Lăng cũng hơi kinh hãi, không nhịn được co rút đồng tử, nheo mắt lại. Sau đó, dưới ánh nhìn soi mói của Tô Lăng, bóng người này cũng hiện ra rõ ràng. Chỉ thấy bóng người này rõ ràng là một ông lão thân mang đạo bào màu xanh, tóc bạc mặt hồng hào, tay cầm phất trần, một phái tiên phong đạo cốt. Khi Tô Lăng co rút đồng tử, nheo mắt nhìn ông ta, vị lão ông này lại mang theo nụ cười như gió xuân, hơi cúi đầu về phía Tô Lăng, nói: "Thái thượng Minh La, kính chào thượng tiên." Thượng tiên." Nghe được lời chào hỏi của đối phương, trong lòng Tô Lăng hơi động. Sau khi biết bản chất của khái niệm hai chiều, tâm niệm hắn chuyển động, lập tức hiểu rõ nguyên nhân đối phương xưng hô hắn như vậy. Tu sĩ cảnh giới hóa thần đã có thể thần du thái hư, dùng phương diện cao duy tiến vào các thế giới song song rộng để du lịch, mà ở trạng thái này, đối phương hẳn là có thể nhìn thấy sự tồn tại của ý thức sinh mệnh một chiều trong thế giới. Mà bản chất ý thức của hắn là ba chiều, Minh La đạo nhân sau khi chú ý đến hắn, rất có thể đã tiến vào thái hư, nơi cao duy này để xem hình thái ý thức của hắn. Sau đó có lẽ đã phát hiện ra hình thái ý thức của hắn có vị cách cao hơn hắn, cho nên mới bị kinh động, thậm chí tự mình xuất quan để kính chào hắn. Giống như lúc trước Tô Lăng vô tình tiến vào nơi cao duy, ngẩng đầu nhìn thấy trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát ở chiều cao hơn. Đối phương mặc dù có thể thần du thái hư đi qua rất nhiều thế giới song song rộng, nhưng vẫn không thể giống như hắn. Dưới sự điều khiển của trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát, xuyên qua các thế giới hệ thống khác nhau. Bởi vậy, tư duy của đối phương vẫn bị giới hạn bởi thế giới này, chỉ có thể dùng nhận thức của bản thân để phán đoán. Mà tu sĩ trong thế giới tiên hiệp, đối với tồn tại có vị cách cao hơn mình, trong nhận thức chính là tiên nhân trong truyền thuyết. Hiểu rõ điểm này, Tô Lăng tự nhiên cũng biết suy nghĩ của Minh La đạo nhân. Đối mặt với tiên nhân, cho dù đối phương hiện tại vì một nguyên nhân nào đó mà rơi xuống phàm trần, tu vi và trạng thái không tốt, nhưng tri thức tu hành trước đây vẫn còn. Nếu có thể thu hoạch được những tri thức này, vậy thì chắc chắn sẽ có trợ giúp rất lớn cho con đường tu hành sau này. Có lẽ đây mới là lý do đối phương chủ động hiến thân để lấy lòng hắn. Đương nhiên, có lẽ trong đó cũng có một chút kính sợ và tò mò đối với tiên nhân. Tóm lại, Minh La đạo nhân tỏ ra rất khiêm tốn. Đối mặt với tình huống này, Tô Lăng đương nhiên cũng không ngại giả làm tiên nhân chuyển thế để thu thập thông tin. Chỉ thấy hắn thản nhiên gật đầu, bình thản đáp: "Thái thượng nhất mạch là đi, quả nhiên truyền thừa trải rộng vạn giới." Minh La đạo nhân nghe vậy,
trên mặt lập tức lộ ra vẻ mừng rỡ, một bộ dáng vẻ vinh dự. Thế giới tiên hiệp này tên là Tứ Châu giới, phía trên là linh giới, nhưng dưới linh giới không chỉ có một thế giới tu tiên phàm nhân giống như Tứ Châu giới. Điểm này, trong truyền thừa của Thái Thượng giáo luôn có ghi chép. Tô Lăng đã xem qua thông tin về cuộc đời của Minh La đạo nhân, hiểu rõ vô cùng về cuộc đời của đối phương, lại thêm kiến thức và nhận thức từ việc xuyên qua nhiều thế giới khác nhau, còn có bản thân ý thức thuộc về sinh mệnh thể ba chiều và sự phân tích nhận thức về siêu duy sát, muốn ngụy trang thành tiên nhân trong nhận thức của Minh La đạo nhân không khó. Bởi vì kiến thức của đối phương không vượt ra ngoài phạm vi nhận thức của hắn, hơn nữa hắn còn có góc độ nhận thức và lý giải rất lớn. Tuy nhiên, việc Minh La đạo nhân gọi hắn là thượng tiên cũng khiến Tô Lăng có chút suy nghĩ. Tiên nhân trong nhận thức của tu sĩ thế giới tiên hiệp có phải là tồn tại ba chiều ở phía trên hai chiều không? Khái niệm ba chiều trong siêu duy sát là gì? Thế giới một chiều chỉ có chiều dài, không có thế giới song song, sau khi phát triển đến kết thúc sẽ không còn tồn tại. Mà thế giới hai chiều có thêm chiều rộng, phát triển ra vô số thế giới song song, vô số khả năng. Theo logic này, thế giới ba chiều rất có thể cũng có thêm một loại chiều nào đó, sau đó khiến thế giới ba chiều trở nên phức tạp hơn so với thế giới hai chiều. Trong khoảnh khắc đó, Tô Lăng cũng không biết nên dùng từ ngữ gì để diễn tả. Những ý niệm này chỉ thoáng qua trong tâm trí hắn. Bên ngoài, Minh La đạo nhân sau khi nghe Tô Lăng nhắc đến Thái thượng nhất mạch mà mừng rỡ, thái độ càng thêm cung kính nói, thượng tiên đường xa mà đến, Minh La không có từ xa tiếp đón, xin thượng tiên thứ lỗi. Không sao, Tô Lăng bình thản đáp, bản tọa chuyển thế trùng tu, bổ khuyết căn cơ và những thiếu sót trong quá trình tu hành trước đây. Bây giờ bất quá chỉ là nguyên anh cảnh, tu vi kém xa ngươi, ngươi không cần phải câu nệ. Hóa ra là một vị tiên nhân chuyển thế trùng tu. Minh La đạo nhân nghe vậy, trong lòng khẽ động, nhưng vẻ mặt vẫn cung kính, thượng tiên mặc dù chuyển thế trùng tu, nhưng tiên vị vẫn còn, vẫn là tiên nhân, Minh La nếu thất lễ há chẳng phải khiến người chê cười. Nói xong, Minh La đạo nhân nhiệt tình mời Tô Lăng đến động thiên trên hòn đảo của lão, muốn chiêu đãi một phen. Tô Lăng vốn định dò hỏi pháp môn thần du thái hư từ đối phương, nên không hề từ chối. Thấy Tô Lăng không từ chối, Minh La đạo nhân phất ống tay áo, một cây cầu vồng hình vòm màu vàng kim trong nháy mắt dựng lên giữa Vấn Tâm đảo và Thái Thượng đảo nơi Minh La đạo nhân vừa đến. Sau đó, Minh La đạo nhân mời Tô Lăng bước lên cầu vàng, cầu vồng chở hai người chợt lóe, bay vào trong Thái Thượng đảo. Cảnh tượng này lập tức khiến toàn bộ môn nhân Thái Thượng giáo chấn động không ngừng. Trong Thái Thượng giáo, người có thể tạo ra cầu vàng chỉ có một, đó chính là Minh La tổ sư. Mà lần trước môn nhân nhìn thấy cầu vồng vàng kim xuất hiện là khi hóa thần của Huyền Thiên Tông và Tam Sinh đạo đến Thái Thượng giáo luận đạo cùng tổ sư. Nhưng đó đã là chuyện mấy trăm năm trước. Bây giờ cầu vồng vàng kim tái hiện, lẽ nào hóa thần tổ sư của hai phái kia lại đến? Trong lúc nhất thời, trong Thái Thượng giáo một mảnh xôn xao. Đương nhiên, mặc dù trong giáo xôn xao, nhưng không ai dám đến Thái Thượng đảo xem xét. Mà khi Thái Thượng giáo đang xôn xao, Tô Lăng cũng theo Minh La đạo nhân đến Thái Thượng đảo. Cảnh tượng Thái Thượng đảo lại khác biệt với Vấn Tâm đảo. Vấn Tâm đảo là một ngọn núi dốc, còn Thái Thượng đảo là một vùng núi non xanh biếc, trồng đủ loại cây cối và hoa cỏ, còn có mai, lan, trúc, cúc các loại thực vật tao nhã phân bố khắp đảo. Mà Minh La đạo nhân lại ở trong một căn nhà tranh giữa đảo. Mặc dù là nhà tranh, nhưng xung quanh lại có một vòng hàng rào, trước cửa không xa có một ao nước nhỏ, linh khí trong hồ nồng đậm, không ít cá tung tăng bơi lội. Tô Lăng và Minh La đạo nhân được cầu vàng đưa thẳng đến trước nhà tranh. Sau khi đáp xuống, Minh La đạo nhân đưa tay hướng về phía bàn đá ghế đá trong sân, sau đó phất ống tay áo, một bộ đồ uống trà mộc mạc liền xuất hiện trên bàn. Sau đó, lão nói, thượng tiên mời ngồi, nhà tranh đơn sơ, xin thứ lỗi. Tô Lăng nghe vậy, liếc nhìn, không nói gì, thân sắc thản nhiên ngồi xuống một chiếc ghế đá. Minh La đạo nhân thấy thế, cũng không ngồi xuống, mà đứng cách đó không xa, hành lễ vãn bối, hơi khom người chắp tay hỏi, thượng tiên xin thứ cho Minh La vô lễ, Minh La có điều muốn hỏi, mong thượng tiên giải đáp. Khách sáo một hồi lâu, Minh La đạo nhân rốt cục cũng lộ rõ chân tướng. Tô Lăng thấy thế, trong lòng đã sớm dự liệu, thân sắc thản nhiên hỏi, chuyện gì? Tô Lăng hiện tại biểu hiện ra tu vi chỉ có nguyên anh kỳ, mà tu tiên giới là một thế giới hiện thực còn tàn khốc hơn thế tục. Cơ bản tất cả tu sĩ đều vì muốn tiến xa hơn trên con đường tu tiên. Vì mục đích này, việc tranh đoạt tài nguyên và cơ duyên giữa các tu sĩ là chuyện thường tình, mặc dù có những mối quan hệ tình cảm như đạo lữ và thầy trò, nhưng thường thì dưới sự bào mòn của năm tháng, khi người thân, bạn lữ, sư phụ và đồ đệ lần lượt rời đi, tu sĩ cơ bản sẽ ngày càng lạnh nhạt, cho đến khi không còn những tình cảm này nữa. Hiện tượng này, từ trúc cơ kỳ bắt đầu càng trở nên nghiêm trọng, bởi vì trúc cơ kỳ có tuổi thọ hơn 200 tuổi. Tuổi thọ này cơ bản có thể tiễn đưa tất cả người thân bạn bè phàm trần, kết thúc duyên tục. Mà sau đó kim đan kỳ càng như vậy. Cảnh giới càng cao, lại càng cô độc. Đến hóa thần, đỉnh cao của phàm giới, bên cạnh sớm đã không còn người thân, cho dù cùng tu tiên hoặc là đồ đệ đồ tôn, đều đã tan biến theo năm tháng. Minh La đạo nhân cũng như vậy. Hơn 7.000 năm tuế nguyệt đã sớm mang đi người thân, đạo lữ và những đồ tử đồ tôn có tình cảm của lão. Bây giờ, niềm tin duy nhất còn lại trong lòng Minh La đạo nhân chính là tiến thêm một bước trên con đường tu tiên. Cho nên,
Chỉ có những việc có thể giúp đối phương tiến thêm một bước trên con đường tu tiên mới có thể thu hút sự chú ý và hành động của đối phương. Tô Lăng đã xem qua thông tin về cuộc đời hơn 7.000 năm của Minh La đạo nhân, hiểu rõ điểm này. Cho nên, khi đối phương mời hắn đến Thái Thượng đảo, liền đi thẳng vào vấn đề muốn tìm tiên hỏi đạo, hắn cũng không cảm thấy ngạc nhiên. Vừa vặn, hắn cũng dự định mượn cơ hội này dò hỏi pháp môn thần du thái hư của đối phương. Hai bên đều có tính toán riêng. Vãn bối muốn biết, tiên rốt cuộc là tồn tại như thế nào? Minh La đạo nhân lập tức hỏi sau khi Tô Lăng trả lời. Vấn đề này, hẳn là tất cả tu sĩ đều muốn biết. Con đường tu tiên, từ luyện khí đến trúc cơ, kim đan, nguyên anh, hóa thần, sau đó phi thăng linh giới, tiếp tục luyện hư, hợp thể, đại thừa. Tất cả đều là vì cái gọi là thành tiên. Nhưng tiên rốt cuộc là tồn tại như thế nào? Hẳn là tất cả tu sĩ đều có nghi vấn này. Chỉ là, ở cảnh giới thấp, nghi hoặc này chưa sâu, nhưng theo cảnh giới không ngừng đột phá, pháp thuật thần thông có thể thi triển, uy năng của pháp khí linh bảo ngày càng lớn, vấn đề này cũng dần dần sâu sắc hơn. Minh La đạo nhân cũng như vậy. Đã đạt đến cảnh giới hóa thần, pháp thuật thần thông và pháp khí pháp bảo mà lão biết đã có thể rời núi lấp biển. Trong mắt phàm nhân, lão đã được coi là tiên nhân trong truyền thuyết. Nhưng sau khi thần du thái hư, nhìn thấy thế giới rộng lớn hơn, lão nhận ra sự nhỏ bé của bản thân, điều này càng khiến lão nghi hoặc rốt cuộc cái gì là tiên. Càng đi xa trên con đường tu tiên, lại càng nghi hoặc và kính sợ đối với tiên. Đáng tiếc, thế gian không có tiên nhân. Chỉ là một phàm giới tứ châu giới khó mà liên hệ được với thượng giới. Dù sao, dưới linh giới có vô số phàm giới, truyền thừa của Thái Thượng nhất mạch trải rộng khắp các phàm giới, không phải nói muốn liên lạc là có thể liên lạc. Bởi vậy, khi phát hiện Tô Lăng ở Thái Hư có vị trí cao rất có thể là tiên trong truyền thuyết, Minh La đạo nhân mới đích thân đến đây kính chào. Và quả nhiên, đối phương quả thực là tiên nhân chuyển thế. Đối với điều này, Minh La đạo nhân tuy kinh ngạc, nhưng không thấy kỳ quái. Dù sao, khi đột phá nguyên anh cảnh, lão cũng đã trọng sinh tuần hoàn nhiều lần. Nhưng cơ hội tốt như vậy, lão tự nhiên không muốn bỏ lỡ cơ hội hỏi vấn đề đã làm lão băn khoăn từ lâu. Mà Tô Lăng nghe Minh La đạo nhân nói, khẽ nhíu mày, nói, với cảnh giới của ngươi bây giờ, biết tiên là tồn tại như thế nào đối với ngươi cũng không có nhiều lợi ích, ngươi chắc chắn muốn biết. Hắn tự nhiên không biết trong thế giới tu tiên này, cái gọi là tiên rốt cuộc là tồn tại như thế nào. Tuy nhiên, nguyên anh cảnh trở lên đã thuộc phạm trù hai chiều, vậy thì bản chất ý thức của hắn là ba chiều, ngược lại có thể dùng nhận thức ba chiều của hắn để lung lay Minh La đạo nhân. Đối phương chỉ là tồn tại hai chiều, hơn nữa cũng chưa từng gặp cái gọi là tiên, nghĩ đến cũng không phân biệt được thật giả. Vãn bối xác định. Nghe trong lời Tô Lăng không có ý từ chối, Minh La đạo nhân khom người thấp hơn một chút, giọng điệu càng thêm cung kính, mang theo chút kích động khó mà kiềm chế, không dối gạt thượng tiên, vãn bối chậm chạp chưa bước ra bước phi thăng linh giới, chính là có chút mơ hồ về tu tiên, nếu có thể biết được thế nào là tiên, nghĩ đến vãn bối có thể quét sạch chút mơ hồ này, phi thăng linh giới, cho nên mong thượng tiên thành toàn. Nghe Minh La đạo nhân nói vậy, Tô Lăng thần sắc thản nhiên im lặng nhìn đối phương một lúc, sau đó mới bình thản nói, được, nhưng tiên gia coi trọng nhân quả, ta coi như nguyện ý vô duyên vô cớ nói cho ngươi, nhưng ngươi sau này sợ là cũng khó gánh nổi nhân quả sinh ra. Như vậy đi, ngươi giúp ta làm một chuyện, coi như giải quyết xong cọc nhân quả này. Cảm ơn thượng tiên thành toàn. Minh La đạo nhân nghe Tô Lăng đồng ý, lập tức có chút kích động khó kiềm chế, vội vàng nói, thượng tiên có chuyện gì cần vãn bối làm, xin cứ việc phân phó. Chỉ cần không phải phản bội Thái Thượng nhất mạch, vi phạm đạo tâm của vãn bối nhất định dốc hết toàn lực. Minh La đạo nhân cũng không mất trí, còn thêm vào hai điều kiện tiên quyết. Nhưng Tô Lăng vốn không có ý định sai khiến đối phương làm gì, những lời này chẳng qua là để tăng thêm độ tin cậy cho lời nói của mình mà thôi. Trên đời không có chuyện tốt miễn phí. Nếu hắn trực tiếp đồng ý, sợ là Minh La đạo nhân sẽ sinh lòng lo nghĩ ngay. Trên con đường tu tiên đi mấy ngàn năm mà bình yên vô sự, lão quái vật nào không cẩn thận. Ngay cả khi Tô Lăng bây giờ đã dùng lời nói này, đối phương sợ là cũng chưa hoàn toàn tin tưởng hắn. Thậm chí đối phương có lẽ còn không tin thân phận tiên nhân chuyển thế của hắn. Tất cả vẫn phải dựa vào những gì hắn sắp nói về tiên để phán đoán. Tuy nhiên, Tô Lăng, với bản chất ý thức ba chiều, không lo lắng về điều này. Chỉ nghe hắn lại bình thản nói, Thái Thượng nhất mạch đạo thống cho dù ở tiên giới cũng có, ta tất nhiên sẽ không để ngươi phản bội Thái Thượng nhất mạch. Về phần vi phạm đạo tâm, ta muốn ngươi giúp chẳng qua là giúp cỗ hóa thân này của ta thành đạo, đối với ngươi mà nói chỉ là chuyện nhỏ, còn xa mới đến mức vi phạm đạo tâm. Hóa thân, nghe Tô Lăng nói, Minh La đạo nhân lập tức trong lòng khẽ động, chú ý đến từ hóa thân. Nhưng không đợi lão nghĩ sâu, Tô Lăng lại lên tiếng. Được rồi, đã ngươi muốn biết cái gì là tiên, vậy ta sẽ nói cho ngươi biết. Cái gì gọi là tiên? Thập phương vô hình ảnh, lục đạo tuyệt hành tung, nhảy ra tam giới ngoại, bất tại ngũ hành chung, đây là tiên. Thập phương vô hình ảnh, lục đạo tuyệt hành tung, nhảy ra tam giới ngoại, bất tại ngũ hành chung. Nghe Tô Lăng trình bày về tiên, Minh La đạo nhân không khỏi lộ ra vẻ mặt vừa rung động hướng tới, lại vừa hoang mang khó hiểu. Rung động hướng tới thần thông quảng đại và vị cách cao miếu mà Tô Lăng miêu tả, nhưng lại có chút hoang mang không hiểu ý nghĩa của những lời này. Nói đơn giản
Lão không hề hiểu những lời này, nhưng lại có thể cảm nhận được sự mạnh mẽ tuyệt đối. Đó là điều mà hiện tại lão hoàn toàn không thể lý giải. Thấy vẻ mặt phức tạp của Minh La đạo nhân, Tô Lăng lại bình thản nói, ta đã nói rồi, với cảnh giới của ngươi rất khó lý giải. Minh La đạo nhân nghe vậy, lúc này mới hoàn hồn. Sau đó, lão khom người thấp hơn một chút, mượn lời Tô Lăng nói, thượng tiên xin thứ cho vãn bối ngu dốt, không biết có thể dùng phương thức mà vãn bối có thể hiểu được để giải thích. Trên thực tế, những lời này chính là Tô Lăng cố ý nói ra, mục đích là để đối phương hỏi. Thế là, Tô Lăng hơi trầm ngâm, nói như vậy, Nguyên Anh kỳ trở xuống và sau khi đột phá Nguyên Anh kỳ là hai thế giới hoàn toàn khác biệt, điều này ngươi có thể hiểu được chứ? Nguyên Anh kỳ trở xuống thuộc một chiều, còn Nguyên Anh kỳ trở lên thuộc hai chiều. Đây là thông tin mà hệ thống siêu duy sát nhắc nhở Tô Lăng khi hắn tiến vào thế giới này. Hắn hiện tại dùng điều này để ví dụ, cũng không hề tiết lộ việc hắn biết về Nguyên Anh kỳ và Hóa Thần kỳ. Mà Minh La đạo nhân nghe hắn nói vậy, thì khẽ gật đầu. Là tu sĩ Hóa Thần cảnh, lão tự nhiên rất hiểu điều này. Nguyên Anh kỳ trở xuống vẫn là đơn thuần luyện khí, tu luyện chân nguyên, kéo dài tuổi thọ. Nhưng sau Nguyên Anh, hoàn toàn là một thế giới khác. Lẽ nào tiên cũng giống như vậy? Minh La đạo nhân không khỏi suy nghĩ, nảy sinh ý nghĩ này. Cũng chính là khi lão nảy sinh ý nghĩ này, giọng nói của Tô Lăng lại vang lên. Không sai, tiên chính là giống như Kim Đan kỳ đột phá Nguyên Anh kỳ, một thế giới khác. Hơn nữa còn khác biệt lớn hơn nhiều so với Kim Đan kỳ đột phá Nguyên Anh kỳ, khoảng cách giữa tu sĩ và tiên nhân giống như khoảng cách không gian. Sau khi dùng lời nói dẫn dắt Minh La đạo nhân nghĩ đến phương diện này, Tô Lăng thần sắc thản nhiên nhìn đối phương, nói: các ngươi còn bị trói buộc trong mảnh thiên địa này, trong mắt tiên nhân đã sớm nhìn qua vô số thế giới. Luyện khí tu chân chẳng qua chỉ là một góc của thiên địa rộng lớn, ngươi có biết còn có con đường tiến hóa sinh mệnh, phương pháp thăng tiến thánh quả và các thế giới võ đạo quỷ bí. Nói xong, Tô Lăng truyền một đạo thần niệm, đem những thế giới mà hắn đã trải qua, quỷ bí võ đạo, kỳ huyễn thánh quả và thần ma siêu tiến hóa, hóa thành những mô tả ý thức, truyền cho Minh La đạo nhân. Nhận được những truyền niệm này, Minh La đạo nhân toàn thân sững sờ đứng tại chỗ, thật lâu không nói nên lời. Mấy thế giới này đều là những thế giới mà Tô Lăng đã thực sự trải qua, mặc dù hệ thống chưa phát triển đến mức có thể thăng duy, nhưng cũng tương đối hoàn thiện, là những thế giới thực sự tồn tại. Bởi vậy, Minh La đạo nhân sau khi xem xong không hề nghi ngờ gì, mà là không khỏi chìm trong chấn động. Quan niệm về một thế giới, theo thời gian tích lũy sẽ ngày càng sâu sắc. Cũng bởi vậy, khi bị phá vỡ, chấn động tạo ra cũng càng mãnh liệt. Minh La đạo nhân tu tiên hơn 7.000 năm, cho dù thần du thái hư cho lão biết có những phàm giới và linh giới khác tồn tại, nhưng những thế giới này đều thuộc hệ thống tu tiên, không có hệ thống khác. Điều này khiến tư duy quan niệm của lão vẫn có hạn chế. Hiện tại, thông tin về các thế giới hệ thống khác ập đến, tư duy cố hữu của lão lập tức bị phá vỡ, ảo ạt. Trong lúc nhất thời, lão chìm trong chấn động sâu sắc, khó mà hoàn hồn. Ngoài thế giới của họ lại còn có nhiều thế giới khác biệt như vậy. Luyện khí tu chân vậy mà không phải là con đường duy nhất để thành tiên. Tiên nhân vậy mà có thể đi đến những thế giới này. Giờ khắc này, Minh La đạo nhân dường như có chút hiểu được câu nhảy ra tam giới ngoại trong lời trình bày về tiên. Thật lâu sau, Minh La đạo nhân cuối cùng cũng tiêu hóa hết thông tin mà Tô Lăng truyền đến, sau khi hít sâu một hơi, rồi thở ra một ngụm trọc khí, lúc này mới lại khom người chắp tay với Tô Lăng, cảm ơn thượng tiên đã giải đáp nghi hoặc. Mặc dù lão vẫn chưa hiểu thấu đáo 4 câu kệ ngữ về tiên, nhưng chỉ riêng việc có thể đi đến các thế giới khác biệt đã khiến lão tràn đầy khát vọng đối với thành tiên một lần nữa. Đây mới thực sự là đại tiêu giao, đại tự tại. Được, đã thành nhân quả, vậy thì mau chóng giải quyết thôi. Nghe Minh La đạo nhân nói cảm ơn, Tô Lăng bình thản nói. Minh La đạo nhân nghe vậy, tự nhiên hiểu rõ là để lão giúp cỗ hóa thân này của đối phương thành đạo, lúc này cung kính nói, thượng tiên cứ việc phân phó. Tô Lăng cũng không khách khí, bình thản nói, trước khi nói chuyện, cần phải hỏi rõ một việc, đó là ngươi dùng loại pháp môn thần du thái hư nào? Che giấu mục đích thực sự trong những lời nói lơ đãng, đây mới là phong cách hành sự cẩn thận và an toàn nhất. Tô Lăng vẫn luôn nghĩ và làm như vậy. Hắn để Minh La đạo nhân giúp cỗ hóa thân này của hắn thành đạo, cũng là để che giấu mục đích thực sự này. Như vậy, cho dù đối phương có ác ý hay không, sự chú ý cũng sẽ tập trung vào giúp hắn thành đạo. Sự chú ý đối với việc hắn hỏi về pháp môn thần du thái hư sẽ cực kỳ nhỏ, có thể giảm thiểu khả năng đối phương ra tay ở đây. Quả nhiên, sau khi có chính sự phía sau, lại thêm chấn động từ việc truyền niệm mô tả 3 hệ thống thế giới vừa rồi, Minh La đạo nhân sau khi nghe Tô Lăng hỏi về pháp môn thần du thái hư, chỉ hơi ngẩn ra, chợt truyền một đạo thần niệm, đem pháp môn thần du thái hư của bản thân truyền cho Tô Lăng. Thái thượng thần du pháp. Sau khi truyền xong pháp môn, Minh La đạo nhân lúc này mới có chút kỳ quái hỏi, thượng tiên, ngài hỏi cái này làm gì? Chẳng lẽ pháp môn thần du thái hư khác nhau sẽ ảnh hưởng đến việc thành đạo của cỗ hóa thân này của ngài? Tô Lăng vừa tiêu hóa thái thượng thần du pháp mà đối phương truyền đến, vừa thản nhiên nói, đối với ta không có ảnh hưởng quá lớn, nhưng đối với ngươi lại ảnh hưởng không nhỏ. Pháp môn thần du thái hư khác nhau, độ cao đi đến thái hư chi cảnh cũng khác nhau, với bản chất thần hồn của ngươi, nếu đi đến nơi quá cao, nhìn thấy những điều không nên thấy, nhẹ thì thần hồn bị trọng thương, rơi xuống phàm trần, sau đó không lâu sẽ chết,
tiến vào luân hồi, nặng thì tại chỗ hồn phi phách tán, triệt để tiêu tán giữa thiên địa, cho nên ta cần phải hỏi ngươi về pháp môn thần du thái hư mới có thể nói chính sự. Cái gì? Nghe Tô Lăng nói vậy, Minh La đạo nhân lập tức chấn động, hoảng sợ nói, thần du thái hư còn có hung hiểm như vậy? Chẳng lẽ ngươi cho rằng tiên vị trong thái hư là vị cách cao nhất sao? Tô Lăng khẽ hừ một tiếng, nói. Những lời này của hắn, tự nhiên là ám chỉ trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát ở chiều cao hơn 3 chiều. Đương nhiên, tu sĩ hóa thần kỳ với bản chất 2 chiều, hẳn là còn chưa thể gây được sự chú ý của trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát. Đừng nói tu sĩ hóa thần kỳ 2 chiều, ngay cả hắn với bản chất ý thức 3 chiều cũng không được. Ban đầu ở thế giới, thần ma siêu tiến hóa là do hắn chủ động ngẩng đầu thăm dò, lúc này mới dẫn đến sự chú ý của trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát. Cũng may lúc đó hắn kịp thời rút lui khỏi nơi cao duy. Hiện tại nhắc đến, chẳng qua là để trấn nhiếp Minh La đạo nhân mà thôi. Quả nhiên, Minh La đạo nhân nghe xong, không khỏi lại chấn kinh, cái gì? Tiên vị vẫn chưa phải là tồn tại vị cách cao nhất. Vậy phía trên tiên vị là tồn tại như thế nào? Phía trên tiên vị tự nhiên là thiên đạo. Tô Lăng bình thản nói, tuy nhiên, vấn đề này cho dù là ta cũng không rõ ràng, càng không phải là điều ngươi có thể biết. Biết quá nhiều chỉ có hại chứ không có lợi, ngươi vẫn nên phi thăng lên linh giới, có thể thành tiên rồi nói sau. Từ một góc độ nào đó, trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát quả thực có tính chất tương tự như thiên đạo trong thế giới tiên hiệp. Cần tuân thượng tiên dạy bảo. Nghe Tô Lăng nói vậy, Minh La đạo nhân sau khi tiêu hóa những thông tin này một lúc, lại chắp tay nói: hôm nay thu hoạch được quá nhiều thông tin kinh người, nhưng đồng thời cũng khiến hắn không còn mơ hồ về tiên và con đường phía trước. Liên quan đến nhận thức về tiên, lại một lần nữa khơi dậy nhiệt huyết tu tiên của hắn. Hắn chuẩn bị tiềm tu một thời gian ngắn, sau đó sẽ phi thăng linh giới. Đương nhiên, trước đó, hắn vẫn phải giải quyết xong cọc nhân quả tiên nhân chỉ đường này. Thế nhưng, không đợi lão lên tiếng, giọng nói của Tô Lăng lại vang lên, "Được rồi, ta đã biết pháp môn thần du của ngươi, đợi ta chuẩn bị mấy ngày rồi sẽ thông báo cho ngươi." Tiêu hóa xong, Thái thượng thần du pháp, Tô Lăng đã có ý định rời đi. Hắn chuẩn bị tìm một nơi bí ẩn, thử dùng Thái thượng thần du pháp, tiến vào nơi cao duy xem có thể thông qua phương pháp này, vượt qua đại đạo chi tranh để thăng duy hay không. Minh La đạo nhân nghe vậy cũng không nghi ngờ. Những mô tả của Tô Lăng về thế giới và trình bày về tiên đã hoàn toàn chinh phục lão. Trong lòng lão đã tin tưởng Tô Lăng là tiên nhân chuyển thế. Chỉ thấy lão lại khom người chắp tay kính cẩn nói, "Được, cung tiễn thượng tiên." Nói xong, lão quay người lại phất tay áo đạo bào, dựng lên cầu vàng, nối thẳng ra phía ngoài Thái thượng giáo. Hiện tại, Tô Lăng chỉ biểu hiện ra tu vi Nguyên Anh kỳ, lại không có lệnh bài Nguyên Anh trưởng lão của Thái thượng giáo, muốn rời khỏi Thái thượng giáo lại có chút phiền phức. Minh La đạo nhân biết điều này, nên đã tự mình dựng cầu vàng, đưa Tô Lăng rời đi. Tô Lăng tự nhiên cũng không khách khí, đứng dậy lại bước lên cầu vàng, theo cầu vàng chợt lóe, rời khỏi hồ thiên tâm của Thái thượng giáo. Cảnh tượng này, tự nhiên lại một lần nữa kinh động đến toàn bộ trên dưới Thái thượng giáo. Vô số đệ tử xôn xao bàn tán. Mà không chỉ như vậy, hai phái khác trong Tam đại phái, Huyền Thiên Tông và Tam Sinh Đạo, mật thám được cài cắm ở Thái thượng giáo cũng lập tức thông báo cho Huyền Thiên Tông và Tam Sinh Đạo. Tuy nhiên, đây đều là chuyện sau này. Rời khỏi Thái thượng giáo, Tô Lăng trực tiếp triển khai độn quang, bay một cách không có mục đích và quy luật, thoạt nhìn như để tránh bị truy tung, nhưng kỳ thực thông qua năng lực bản thân toàn chi trong đầu, sau khi xác nhận không có tu sĩ nào truy tung hắn mới tìm một nơi hoang dã, mở ra một động phủ bí mật. Sau khi thiết lập trận pháp ẩn nấp, hắn mới ngồi xếp bằng trong động phủ, bắt đầu hồi tưởng nội dung của Thái thượng thần du pháp. Thái thượng thần du pháp, thần hồn quán tưởng trạng thái phi thăng, vượt qua độ cao mờ mịt, chính là thái hư. Thái hư là cảnh giới. Người nhập vào có thể xem xét căn cơ tư chất của bản thân, cảm nhận chân giả của thế gian, hiểu rõ chân lý của sinh tử. Trong đầu lướt qua Thái thượng thần du pháp, Tô Lăng bắt đầu thử theo phương pháp này. Đầu tiên, phải tự mình quán tưởng trạng thái phi thăng. Đối với điều này, Tô Lăng ngược lại rất dễ lý giải, bởi vì mỗi khi hoàn thành nhiệm vụ chính tuyến của trò chơi, khi ý thức của hắn rút ra khỏi thân thể nhân vật, cảm giác xuyên qua bay lên cao vô hạn đó chính là trạng thái phi thăng. Về phần vượt qua độ cao mờ mịt, chính là thái hư. Đoạn mô tả này chính là nơi cao duy. Nếu là đối với người chưa từng trải qua, có lẽ việc quán tưởng ra sẽ rất khó khăn, cần rất nhiều thời gian dài để quán tưởng và thử nghiệm. Nhưng Tô Lăng lại may mắn được tiến vào nơi cao duy một lần ở thế giới thần ma siêu tiến hóa. Mặc dù sau đó hắn không còn vào được nữa, nhưng ký ức lại vô cùng sâu sắc. Lúc này, Tô Lăng liền tập trung quán tưởng ý thức của bản thân tách khỏi cơ thể, vượt lên vĩ độ cao mờ mịt kia. Ban đầu không thuận lợi, nhưng theo sự quán tưởng không ngừng, cuối cùng, tại một thời điểm, Tô Lăng đột nhiên cảm thấy ý thức của bản thân mãnh liệt tách khỏi cơ thể, hướng về một nơi cao miếu nào đó bay lên vô hạn. Khi ý thức của Tô Lăng khôi phục ổn định, thoát khỏi cảm giác bay lên vô hạn kia, hắn phát hiện mình đã đến một nơi hư vô hoàn toàn mông lung. Hơn nữa, hắn cũng không còn bất kỳ giác quan nào trên cơ thể, chỉ có một loại nhận thức về bản thân, sau đó tồn tại dưới hình thức tầm mắt. Đồng thời, trong tầm mắt này của hắn, xung quanh mông lung lại hư vô, không nhìn rõ bất cứ thứ gì. Cảnh tượng vừa lạ lẫm lại quen thuộc này, khiến Tô Lăng giật mình một lúc mới phản ứng lại. Trở về,
hắn cuối cùng đã lại một lần nữa tiến vào nơi cao duy. Có kinh nghiệm vô tình tiến vào nơi cao duy ở thế giới thần ma siêu tiến hóa, Tô Lăng lúc này khống chế tầm mắt nhìn xuống phía dưới. Trong nháy mắt, vô số điểm sáng lít nha lít nhít tạo thành chùm sáng xuất hiện trong tầm mắt của Tô Lăng. Thật là đồ sộ. So với thế giới trước, số lượng điểm sáng và chùm sáng mà hắn nhìn thấy dưới cao duy nhìn xuống ở thế giới này nhiều đến mức không thể nhìn thấy bờ. Trong phạm vi tầm mắt của Tô Lăng, gần như tất cả đều là những điểm sáng và chùm sáng lớn nhỏ khác nhau. Hơn nữa, khác với thế giới trước, sự phân bố của các điểm sáng và chùm sáng ở thế giới này, dưới cao duy nhìn xuống có cảm giác cấp độ rõ ràng. Vô số điểm sáng và chùm sáng tương đối mờ nhạt, nhỏ bé, trôi nổi ở tầng dưới. Mà số lượng tương đối thưa thớt, nhưng sáng tỏ, thô to điểm sáng và chùm sáng trôi nổi ở tầng trên. Là người đã từng viết nhầm xóa bỏ ý thức của một sinh mệnh thể một chiều, Tô Lăng tự nhiên không xa lạ gì với những điểm sáng và chùm sáng này. Hiểu rõ những điểm sáng này và chùm sáng do điểm sáng tạo thành, chính là ý thức của sinh mệnh thể. Bởi vậy, hắn cũng hiểu được sự phân bố của những điểm sáng và chùm sáng ý thức phía dưới. Những thể ý thức mờ nhạt, nhỏ bé trôi nổi ở tầng dưới, hẳn là phàm nhân và những tu sĩ tu tiên chưa đột phá nguyên anh cảnh. Bản chất ý thức của những thể này chỉ là sinh mệnh một chiều, cho nên vĩ độ thấp hơn một tầng. Mà những điểm sáng và chùm sáng tương đối sáng tỏ, thô lớn hơn nhiều, trôi nổi ở tầng trên, chính là những tu sĩ đã đột phá nguyên anh cảnh, bản chất sinh mệnh từ một chiều thăng tiến lên hai chiều. Không biết từ trên cao nhìn xuống, ta có phải cũng giống như những sinh mệnh ý thức một chiều hai chiều này, là một cá thể không đáng chú ý trong vô số chúng sinh thấp duy. Nhìn cảnh tượng phía dưới, Tô Lăng không khỏi nảy sinh ý nghĩ này. Đồng thời, hắn cũng không nhịn được muốn ngẩng đầu nhìn lên vĩ độ cao hơn 3 chiều một lần nữa. Đương nhiên, ý nghĩ này vừa nảy sinh, liền bị hắn dập tắt. Đã biết phía trên đỉnh đầu có nhân vật nào, hắn tự nhiên sẽ không làm như vậy. Sau đó, hắn tiếp tục nhìn xuống quan sát phương diện thấp duy phía dưới. Rất nhanh, hắn lại phát hiện một số điểm khác biệt so với lần trước. Đó là ở phương diện thấp duy phía dưới, có rất nhiều mặt khúc xạ không đối xứng, giống như từng mặt tinh thể. Ở trong vĩ độ nơi hư vô này, nếu không nhìn xuống từ vĩ độ cao hơn, căn bản không thể nhìn ra. Mà ở phía sau những mặt tinh thể khúc xạ này, vẫn là ý thức của sinh mệnh thể một chiều hai chiều trôi nổi qua lại, nhưng kỳ lạ là, giữa ý thức của sinh mệnh thể hai bên mặt tinh thể này, lại có một số sợi tơ rất nhỏ gần như không thể thấy được liên kết. Nếu muốn hình dung cụ thể, giống như vương vấn không dứt vậy. Tô Lăng tò mò, tầm mắt lần theo một trong những sợi tơ đó tìm kiếm. Rất nhanh, hắn phát hiện hai đầu của sợi tơ này kết nối với hai khối ý thức lớn nhỏ, sáng tối không chênh lệch nhiều. Khi hắn cẩn thận quan sát hai khối sinh mệnh ý thức này, ký chủ nhìn chăm chú Trần Bình Khôn, hai bên sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời Trần Bình Khôn tự động sao chép, hoàn tất. Trần Bình Khôn, nam, 137 tuổi, tứ châu giới, nhân tộc. Ký chủ nhìn chăm chú Trần Bình Khôn, hai bên sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời Trần Bình Khôn tự động sao chép, hoàn tất. Trần Bình Khôn, nam, 137 tuổi, tứ châu giới, nhân tộc. Hai đoạn thông tin giống hệt nhau được năng lực bản thân toàn chi của Tô Lăng phản hồi. Tô Lăng không khỏi sững sờ, suýt chút nữa nghi ngờ có phải năng lực bản thân toàn chi bị lỗi. Nhưng sau khi xem kỹ hai đoạn thông tin về cuộc đời này, hắn mới phát hiện hai đoạn thông tin này không hoàn toàn giống nhau. Tại một thời điểm nào đó, hai Trần Bình Khôn này đã đưa ra những lựa chọn khác nhau trong một sự việc nào đó, sau đó phát triển ra những trải nghiệm cuộc sống hoàn toàn khác biệt. Thấy vậy, Tô Lăng lập tức hiểu ra. Rõ ràng hai Trần Bình Khôn này là Trần Bình Khôn ở hai thế giới song song rộng. Sau khi đưa ra những lựa chọn khác nhau trong một sự việc nào đó, thế là chia ra một thế giới rộng mới. Hiểu rõ điểm này, Tô Lăng quay đầu nhìn những mặt kính tinh thể khúc xạ và những sợi tơ nhỏ bé gần như không thể thấy, lập tức có suy đoán. Hai bên mặt kính tinh thể khúc xạ hẳn là hai thế giới song song có độ rộng khác nhau, mà sợi tơ kết nối hai khối sinh mệnh ý thức kia hẳn là chuỗi nhân quả trong truyền thuyết. Thế giới phân chia ra các thế giới song song rộng, Trần Bình Khôn trong hai thế giới bởi vì lựa chọn khác nhau, trải nghiệm cuộc sống cũng bắt đầu khác biệt. Nhưng cả hai đều là Trần Bình Khôn cho nên vẫn có liên hệ nhân quả, đây cũng là một trong những điều kiện thông hành để mở ra duy nhất trong thế giới. Bằng không, dưới vô số thế giới song song đa nguyên gần như vô hạn, nếu không có chuỗi nhân quả kết nối bản ngã và từng bản thân để bản ngã và từng bản thân hấp dẫn lẫn nhau, muốn hoàn thành duy nhất trong thế giới gần như là không thể. Chờ chút, nhân quả, ầm ầm, một tia sáng đột nhiên lóe lên trong ý thức của Tô Lăng. Hắn liên tưởng đến năng lực bản thân toàn chi của mình và phân tích về vĩ độ trước đó. Nếu nói, một chiều chỉ có độ dài, từ khi sinh ra đến khi diệt vong, sau đó không còn tồn tại, mà hai chiều có thêm độ rộng, do những lựa chọn khác nhau của sinh vật, sinh ra vô số thế giới song song. Theo lý thuyết đa chiều này, thế giới 3 chiều và 4 chiều cũng phải có thêm một loại độ nào đó mới đúng. Nói cách khác, trên dài và rộng của một chiều và hai chiều, vĩ độ xuất hiện thêm phải là 3 chiều. Nếu là như vậy, vậy thì nhân quả kết nối vô số sinh mệnh ý thức trong thế giới song song rộng này, rõ ràng là vĩ độ xuất hiện thêm trên một chiều và hai chiều. Thế giới 3 chiều có thêm vĩ độ chính là nhân quả. Thì ra là thế, thì ra là thế, thảo nào năng lực bản thân toàn chi không thể nhìn rõ được sự thần bí của siêu duy sát, nếu vĩ độ xuất hiện thêm của thế giới 3 chiều là nhân quả.
Siêu duy sát rõ ràng là sản phẩm của vĩ độ cao hơn 3 chiều, năng lực bản thân toàn chi chỉ là 3 chiều không thể nhìn rõ cũng là chuyện bình thường. Giờ khắc này, Tô Lăng đã hoàn toàn làm rõ khái niệm và mối quan hệ giữa 1 chiều, 2 chiều và 3 chiều trong siêu duy sát. Điều này khiến hắn hiểu rõ một số điều mà trước đây hắn không hiểu. Đồng thời, đối với nhiệm vụ chiến tranh thăng duy lần này, hắn cũng bắt đầu thông suốt. Chỉ thấy hắn thu hồi tầm mắt cao duy nhìn xuống phía dưới, bắt đầu tập trung tầm mắt vào xung quanh bản thân. Sau đó, hắn quả nhiên phát hiện từng sợi chuỗi nhân quả nhỏ bé gần như không thể thấy được nối từ phương diện vĩ độ thấp phía dưới đến hắn. Theo những chuỗi nhân quả này, tầm mắt của Tô Lăng truy tìm lại một lần nữa giáng xuống phương diện vĩ độ thấp phía dưới, sau đó, hắn nhìn thấy từng khối ý thức có liên kết nhân quả với hắn. Ký chủ nhìn chăm chú Hàn Tùng, hai bên sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời Hàn Tùng tự động sao chép, hoàn tất. Hàn Tùng, nam, 511 tuổi, tứ châu giới, nhân tộc. Ký chủ nhìn chăm chú Hàn Tùng, hai bên sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời Hàn Tùng tự động sao chép, hoàn tất. Hàn Tùng, nam, 511 tuổi, tứ châu giới, nhân tộc. Ký chủ nhìn chăm chú Hàn Tùng, hai bên sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời Hàn Tùng tự động sao chép, hoàn tất. Hàn Tùng, nam, 511 tuổi, tứ châu giới, nhân tộc. Từng đoạn thông tin về cuộc đời lít nha lít nhít được năng lực bản thân toàn chi phản hồi. Nhưng lại không phải là Tô Lăng, mà là Hàn Tùng, Kim Đan lão tổ của Thanh Huyền môn mà hắn nhập vào. Nhìn những đoạn thông tin này, Tô Lăng ngây người. Lại là Hàn Tùng mà không phải Tô Lăng, chuyện gì đang xảy ra? Trong khi kỳ quái, Tô Lăng xem kỹ những thông tin về cuộc đời của Hàn Tùng này. Rất nhanh, hắn phát hiện, những thông tin về cuộc đời của Hàn Tùng này hoàn toàn không có bất kỳ quan hệ nào với hắn. Những thông tin về cuộc đời của Hàn Tùng này là từ khi tu sĩ Hàn Tùng này bước vào con đường tu tiên, đưa ra từng lựa chọn, phát triển mà thành thông tin về cuộc đời của Hàn Tùng. Hàn Tùng mà hắn nhập vào bất quá chỉ là một trong những thế giới song song không đột phá nguyên anh kỳ, cuối cùng thọ nguyên cạn kiệt mà tọa hóa. Nhưng trong những thế giới song song khác, lại có Hàn Tùng đột phá nguyên anh kỳ, cuối cùng xuất quan cứu vớt nguy nan của Thanh Huyền môn. Hiện tại, Tô Lăng nhập vào thế giới tiên hiệp này hơn 11 năm, thay thế Hàn Tùng đã tọa hóa trong thế giới song song này. Nhưng trong những thế giới song song khác, những Hàn Tùng đã đột phá nguyên anh kỳ, vẫn đang tiếp tục tu hành. Thấy rõ điểm này, Tô Lăng lập tức bừng tỉnh đại ngộ. Hóa ra, nhân vật mà hắn nhập vào chỉ là bản thân trong một thế giới song song, mà không phải bản ngã của Hàn Tùng. Nói cách khác, hắn mới là thế thân. Tuy nhiên không sao, bản ngã và từng bản thân vốn dĩ chỉ cách nhau một đường, chỉ cần có thể giết chết bản ngã hiện có, vậy thì giết chết bản thân của bản ngã liền có thể tự động thay thế, trở thành bản ngã mới. Điểm này, Tô Lăng đã hiểu rất rõ sau khi có quan hệ với các nguyên anh của Tây Hoang Thập Quốc, xem qua thông tin về cuộc đời của 10 vị nguyên anh. Bởi vì một số nguyên anh của Tây Hoang Thập Quốc vốn dĩ là bị bản thân với tu vi vượt trội hơn một bước trong những lựa chọn khác nhau tuần hoàn đến đánh giết, tranh giành cơ hội thành đạo. Cho nên, Tô Lăng ngược lại cũng không hề để ý việc nhân vật mà hắn nhập vào chỉ là bản thân trong một thế giới song song. Điều hắn quan tâm hơn vẫn là tại sao chuỗi nhân quả lại kết nối với từng Hàn Tùng trong thế giới song song, mà không phải hắn Tô Lăng. Chẳng lẽ là bởi vì bản thân ý thức của ta là phương diện 3 chiều, cho nên trên ý thức ta kỳ thực đã đạt được duy nhất trong thế giới, chỉ là thuộc tính, thân thể và năng lượng chưa đạt được duy nhất trong thế giới. Suy đoán này không khỏi nổi lên. Đương nhiên, cụ thể có phải hay không Tô Lăng cũng không xác định, cũng không thể chứng minh, dù sao, hắn là người mở đường cho lý thuyết về vĩ độ siêu duy sát mà thế giới 3 chiều của hắn chạm đến, cũng không có bất kỳ tham chiếu nào, chỉ có thể tự mình tìm tòi. Nhưng điều này cũng không ảnh hưởng đến việc hắn thực hiện ý tưởng của mình. Sau khi nhìn trộm chuỗi nhân quả từ phương diện vĩ độ thấp phía dưới liên kết đến bản thân, Tô Lăng lúc này lần theo một trong số đó tìm kiếm. Rất nhanh, hắn liền tìm kiếm đến nguồn gốc của chuỗi nhân quả này, một khối sáng tỏ nhưng rất bất cẩn ở phương diện 2 chiều. Có kinh nghiệm trước đó, Tô Lăng biết đây là ý thức thể của Hàn Tùng mà hắn nhập vào trong một thế giới song song. Dưới sự chú ý của tầm mắt vừa rồi, Tô Lăng đã có liên quan với tia ý thức thể này, biết được kinh nghiệm cuộc đời của Hàn Tùng trong thế giới song song này. Đây là một Hàn Tùng đã đột phá nguyên anh kỳ. Trong thế giới song song này, Thanh Huyền môn cũng không bị diệt, mà là phát triển thành đại môn phái thứ 11 có nguyên anh tọa chấn ở Tây Hoang, có thể nói là phát triển một mảnh vui vẻ phồn vinh. Sau khi Tô Lăng tìm kiếm đến khối ý thức Hàn Tùng này, tầm mắt cũng đi tới một mặt kính tinh thể khúc xạ, Cao Duy nhìn xuống thấy được ý thức thể của sinh mệnh khác trong thế giới song song này. Trong số những sinh mệnh ý thức thể này, có những kẻ mờ nhạt và nhỏ bé hơn Hàn Tùng, cũng có những kẻ sáng tỏ và to lớn không kém Hàn Tùng, càng có 3 khối ý thức thể sáng tỏ chói mắt hơn Hàn Tùng. Tô Lăng hiểu rõ, nguyên anh hoặc hóa thần tu sĩ bình thường, lúc này có thể làm là ý thức dấn thân vào thế giới song song này, đoạt xá một người có ý thức yếu kém, sau đó hao phí thời gian yên lặng tiềm tu, rút ngắn khoảng cách thực lực với bản thân, sau đó cùng bản thân trong thế giới song song triển khai đại đạo chi tranh không chết không thôi. Nhưng Tô Lăng lại không định làm như vậy. Tu vi và trên thân thể của hắn đều chưa đột phá từ gông cùm xiềng xích 1 chiều đến 2 chiều, làm như vậy đấu qua nguyên anh kỳ Hàn Tùng xác suất cực kỳ nhỏ bé. Tuy nhiên, hắn lại có những biện pháp khác. Chỉ thấy tầm mắt của hắn nhìn chằm chằm vào khối ý thức thể Hàn Tùng trong thế giới song song này, tâm niệm vừa động, tan.
Tô Lăng bắt chước cách mà hắn đã vô tình xóa sổ sinh mệnh ý thức thể tên là Dexter Ma ẩn khi tiến vào nơi cao duy ở thế giới trước, lấy ý chí ba chiều ở vị trí cao trong nơi cao duy, cưỡng ép xóa bỏ Hàn Tùng trong thế giới song song này. Mà theo ý chí này của Tô Lăng phát ra, chỉ thấy sinh mệnh ý thức thể Hàn Tùng trong thế giới song song này chấn động, khối ý thức vốn dĩ đang trôi nổi bình tĩnh, trong nháy mắt trở nên vô cùng kháng cự lay động. Nhưng cho dù như vậy, khối ý thức vẫn bắt đầu tan rã từng chút theo ý chí của Tô Lăng, từng hạt tinh huy ý thức bắt đầu tản ra bốn phía. Thế giới song song, Tây Hoang, sâu trong Thanh Huyền Môn. Trong một động thiên, Hàn Tùng đang bế quan tiềm tu mãnh liệt mở hai mắt ra, mặt mũi tràn đầy khó có thể tin. Sao có thể như vậy, vì sao thần hồn của ta lại tiêu tán? Lúc này, lão không lo bế quan tiềm tu nữa, trực tiếp hóa thành một đạo độn quang bay lên tận trời, rời khỏi Thanh Huyền Môn. Mấy tháng sau, Hàn Tùng từ Tây Hoang đi tới Đông Vực, đến thăm Tam Đại Phái, muốn cầu y hóa thần tu sĩ của Tam Đại Phái. Nhưng mà, một nguyên anh từ vùng hoang vu như lão, căn bản không phải muốn gặp hóa thần là có thể nhìn thấy. Nhưng theo thần hồn ngày càng tiêu tán, lão tự nhiên không cam tâm cứ như vậy từ bỏ, trực tiếp lựa chọn bán mình cho Tam Sinh Đạo, một trong Tam Đại Phái, chỉ vì cầu kiến thế gian chí cao hóa thần tu sĩ một mặt. Cuối cùng, lão đã toại nguyện gặp được hóa thần tu sĩ Cổ Mộc đại sư của Tam Sinh Đạo. Nhưng sau khi Cổ Mộc đại sư kiểm tra tình huống của lão, không những trực tiếp từ bỏ việc lão bán mình mà còn nói một câu khiến Hàn Tùng như rơi xuống hầm băng, lâm vào tuyệt vọng. Ngươi bị tiên nhân hạ chú, mau chóng rời đi, đừng liên lụy đến Tam Sinh Đạo của ta. Hàn Tùng thất hồn lạc phách rời khỏi Tam Sinh Đạo, trở về Tây Hoang. Mấy năm sau, thần hồn tiêu tán, tọa hóa ở phía sau núi Thanh Huyền Môn. Nơi cao duy, Tô Lăng đang lấy vị trí cao để xóa bỏ ý thức Hàn Tùng trong thế giới song song này, bỗng nhiên nhận ra một chút nhìn trộm. Ký chủ nhận được sự chú ý của Cổ Mộc đạo nhân, hai bên sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời Cổ Mộc đạo nhân tự động sao chép, hoàn tất. Cổ Mộc đạo nhân, nam, 8121 tuổi, Tứ Châu giới, nhân tộc. Cho dù ý định nhìn trộm này biến mất trong nháy mắt, nhưng giữa hai bên vẫn thành lập liên quan, thân phận và thông tin về cuộc đời của người thăm dò vẫn bị năng lực bản thân toàn chi phản hồi. Đương nhiên, kỳ thực từ thông tin về động thái cuộc đời của Hàn Tùng trong thế giới song song đó, Tô Lăng cũng hiểu rõ thân phận của người thăm dò. Chỉ là, lúc này hắn đang xóa bỏ ý thức của Hàn Tùng, không có thời gian để ý đến đối phương. Ở thế giới trước, sinh mệnh một chiều mà hắn xóa bỏ gần như là chuyện trong nháy mắt, nhưng bây giờ, Hàn Tùng trong thế giới song song này đã đột phá nguyên anh kỳ. Từ bản chất sinh mệnh một chiều thăng tiến lên hai chiều, tốc độ và độ khó mà Tô Lăng xóa bỏ bắt đầu tăng lên rất nhiều. Mãi cho đến khi thời gian vật chất trong thế giới song song này trôi qua mấy năm, Tô Lăng mới hoàn toàn làm cho khối ý thức của đối phương tiêu tán. Ngươi lấy ý chí ba chiều diệt sạch ý thức của sinh mệnh thể hai chiều Hàn Tùng. Khi đoạn thông tin này được năng lực bản thân toàn chi phản hồi, Tô Lăng bỗng nhiên cảm thấy một luồng khí tức khó hiểu, khó nói nên lời hội tụ trên người hắn. Xem qua thông tin về cuộc đời của rất nhiều tu sĩ nguyên anh kỳ, hắn lập tức hiểu ra. Đây chính là cơ hội thành đạo mà tu sĩ Kim Đan tha thiết ước mơ. Lúc này, nếu hắn rời khỏi nơi cao duy trở lại thế giới vật chất, chỉ cần tiềm tu một thời gian, liền có thể đột phá đến nguyên anh, từ một chiều thăng tiến lên hai chiều, thành công hoàn thành nhiệm vụ. Nhưng hắn lại không làm như vậy. Xem qua thông tin về cuộc đời của Minh La đạo nhân, hắn biết tu hành của hóa thần kỳ, kỳ thực chính là đi đến từng thế giới song song, cùng từng bản thân tiến hành đại đạo chi tranh. Mỗi khi đánh giết một bản thân liền có thể tăng thêm một phần thực lực, quá trình này bao gồm hai đại cảnh giới hóa thần và luyện hư. Mà cho đến khi duy nhất trong thế giới, chính là cảnh giới hợp thể trong tu tiên. Sau đó, chính là cảnh giới đại thừa chỉ cách phi thăng thành tiên một bước. Bởi vậy, Tô Lăng cũng không vội vàng rời khỏi nơi cao duy. Chỉ là đột phá nguyên anh kỳ, từ một chiều thăng tiến lên hai chiều, hắn vẫn chưa đủ. Trong thế giới hiện thực ba chiều bên ngoài, trò chơi siêu duy sát này sắp cử hành, rất có thể sẽ ảnh hưởng đến sự kiện lớn của thế giới ba chiều mà hắn đang sống, bởi vì không có thông tin, hắn cũng không hiểu rõ về cái gọi là sự kiện lớn này. Hắn có thể làm chính là tăng thực lực lên. Mà bây giờ, chính là một cơ hội rất tốt để tăng thực lực. Hắn chuẩn bị lấy ý chí ba chiều ở vị trí cao, theo chuỗi nhân quả đem những Hàn Tùng được kết nối từ các thế giới song song vĩ độ thấp đến bản thân hắn dần dần xóa bỏ. Mặc dù xóa bỏ một Hàn Tùng trong thế giới song song đã tốn mấy năm thời gian trong thế giới vật chất của thế giới tiên hiệp này, mà số lượng chuỗi nhân quả kết nối với hắn rất nhiều. Hắn chỉ có 70 năm thời gian, trước đó đã tốn khoảng 10 năm, hiện tại còn lại hơn 50 năm, nhưng có thể xóa bỏ bao nhiêu thì bấy nhiêu. Mang theo suy nghĩ này, Tô Lăng bắt đầu xóa bỏ từ cao duy hết lần này đến lần khác trong khoảng thời gian tiếp theo. Thời gian thấm thoát, tuế nguyệt như ca. Thời gian lặng lẽ trôi qua trong quá trình xóa bỏ từ cao duy không ngừng. Khi Tô Lăng lấy phương thức xóa bỏ từ cao duy xóa bỏ ý thức thể của Hàn Tùng trong thế giới song song thứ 12, thế giới vật chất đã trôi qua 53 năm. Không sai biệt lắm. Nơi cao duy, Tô Lăng chỉ có nhận thức về bản thân trên khái niệm và tồn tại dưới hình thức tầm mắt. Nhìn khối ý thức của Hàn Tùng trong thế giới vừa mới bị xóa bỏ tan rã, tâm niệm vừa động, ý thức trong nháy mắt rơi xuống. 53 năm, đối với phàm nhân mà nói gần như đã là hơn nửa đời người. Nhưng đối với tu sĩ mà nói, nhất là tu sĩ cao vị, 53 năm thời gian mặc dù không nói là một cái búng tay,
nhưng cũng chỉ là một lần bế quan lâu hơn một chút. Khi Tô Lăng lại mở mắt ra, hắn vẫn ở trong động phủ bí mật mà trước đây hắn tùy ý tìm thấy trong vùng hoang dã. Chỉ là 53 năm trôi qua, trong động phủ sớm đã không còn vẻ đất đai mới tinh như ban đầu. Cho dù trước đây hắn đã bố trí trận pháp chống bụi, chống côn trùng, chống nhiễu loạn và cỏ dại mọc, khiến cho sự thay đổi trong động phủ không lớn. Nhưng vách đá trong động phủ vẫn có dấu vết của năm tháng rõ ràng, trở nên cổ xưa hơn rất nhiều. Tuy nhiên, Tô Lăng chỉ liếc qua điều này, sau đó liền đứng lên, đi ra khỏi động phủ. Trong một vách đá thoạt nhìn như bình thường, một vòng sóng nước bỗng nhiên gợn lên. Sau đó, một bóng dáng thanh niên bước ra từ vòng sóng nước này. Bóng dáng thanh niên này chính là Tô Lăng. Sau khi bước ra, Tô Lăng đầu tiên nhìn cảnh vật xung quanh một chút. 53 năm thời gian đã sớm khiến địa hình xung quanh xuất hiện những thay đổi rõ ràng. Khi Tô Lăng đến đây lúc trước, nơi này chỉ là một vùng hoang vu chỉ có cát đất khô cằn, ngay cả bò sát cũng hiếm khi xuất hiện. Nhưng bây giờ, hơn 50 năm trôi qua, nơi đây lại mọc lên cỏ dại và rừng cây rậm rạp xanh biếc, biến thành một vùng núi non xanh hóa. Sự thay đổi này kỳ thực có liên quan rất lớn đến Tô Lăng, bởi vì khi hắn dùng pháp môn thần du đi đến nơi cao duy, hắn đã để cơ thể duy trì trạng thái tu hành mi tâm thượng đan điền. Hạ đan điền và trung đan điền của hắn đều đã kim đan viên mãn, chỉ có chân nguyên lôi thuộc tính của thượng đan điền là chưa viên mãn, còn kém rất nhiều so với chỉ số 999.99. Tu sĩ tu luyện chân nguyên lôi thuộc tính vô cùng hiếm, Tô Lăng sau khi đến Đông vực cũng không có bố cục ký sinh chuyên môn, cho nên cũng không có chân nguyên lôi thuộc tính bổ sung, chỉ có thể dựa vào luyện khí tu chân nguyên thủy nhất để chậm chạp tăng lên. Nhưng phải nói rằng, dưới ưu thế thuộc tính thân thể và ý thức cường đại, tốc độ tu hành của hắn cực nhanh. Trải qua hơn 50 năm tu hành, chân nguyên lôi thuộc tính của mi tâm thượng đan điền của hắn cũng đã được hắn tu luyện đến viên mãn. Bây giờ, hắn thực sự là ba đan viên mãn theo đúng nghĩa. Thế nhưng, Tô Lăng lại không có cảm giác gì đối với điều này. Đã hiểu rõ bản chất của Thăng Duy, trong lòng hắn hiện tại chỉ có một ý nghĩ, đó chính là thu hồi những huyết nhục mà ban đầu hắn đã bố cục ký sinh ở Tây Hoang trong khoảng 10 năm. Ở thế giới này đã hơn 60 năm, trong thế giới hiện thực 3 chiều cũng sắp đến cuối tháng, hoàn thành nhiệm vụ rồi rời đi. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng thu hồi ánh mắt, thân hình nhảy lên, triển khai độn quang, bay về phía tây. Trên đường đi, hắn không hề dừng lại, bay thẳng đến sông Lạc Nhật ngăn cách Đông vực và Tây Hoang, tiến vào dòng sông mênh mông. Mấy tháng sau, Bắc Mạc, trên một vùng núi non, một đạo độn quang màu xanh chợt bay đến từ đằng xa, dừng lại ở đây, lộ ra thân hình, chính là Tô Lăng. Đứng giữa không trung, bề ngoài hắn dường như đang quan sát vùng núi non phía dưới, kỳ thực lại là đang xem xét giao diện thuộc tính một chiều của bản thân lúc này. Thuộc tính một chiều. ID: Tô Lăng. Thuộc tính: lực lượng 999.99, nhanh nhẹn 999.99, thể lực 999.99, trí lực 3831.45, tinh thần 3831.45, năng lượng 2999.97, phong 999.99, hỏa 999.99, lôi 999.99. Hạ đan điền công pháp: Thái thượng thanh huyền công, tầng thứ 9. Trung đan điền công pháp: Thái hạo chân quyết, tầng thứ 9. Thượng đan điền công pháp: Thần tiêu lôi pháp, tầng thứ 9. Tu vi: kim đan hậu kỳ. Trong mấy tháng này, hắn đã thu hồi tất cả huyết nhục ký sinh trong cơ thể tu sĩ bang chúng của Nha Bang, điều chỉnh bản thân đến trạng thái đỉnh cao nhất. Đồng thời, những huyết nhục ký sinh này trong hơn 50 năm ký sinh cũng mang lại cho hắn các thuộc tính chân nguyên có thể nói là to lớn. Đương nhiên, đổi lại cũng là tu vi của gần như tất cả tu sĩ Nha Bang trong hơn 50 năm này bị hắn lấy đi. Mà điều này trực tiếp khiến tu vi của đông đảo tu sĩ Nha Bang sụt giảm. Hơn 50 năm thời gian, rất nhiều tu sĩ luyện khí kỳ dưới sự gia trì của huyết nhục Tô Lăng đều đột phá đến trúc cơ kỳ, thậm chí một số thiên tài còn đột phá kim đan kỳ, trở thành tồn tại có thể khai tông lập phái. Nhưng theo Tô Lăng lấy đi huyết nhục tu vi, những tu sĩ này trực tiếp biến thành những lão già dần dần. Toàn bộ Nha Bang của Tây Hoang thập quốc trực tiếp sụp đổ, mà hơn 50 năm thời gian, Nha Bang đã sớm xâm nhập vào các cấp độ của Tây Hoang, điều này cũng gián tiếp khiến Tây Hoang thập quốc đại loạn. Nhưng đối với điều này, Tô Lăng tự nhiên cũng không thèm để ý. Tuy nhiên, Tây Hoang đại loạn cũng dẫn đến sự chú ý của các tu sĩ nguyên anh cảnh của các tông môn đứng sau Tây Hoang thập quốc, nhao nhao bắt đầu điều tra việc này. Để tránh xuất hiện phiền phức khi đột phá, Tô Lăng đi thẳng đến Bắc Mạc, phía bắc của tứ châu giới. Hắn chuẩn bị đột phá nguyên anh ở đây, hoàn thành thăng duy. Keng, hoàn thành nhiệm vụ. Chúc mừng người chơi Tô Lăng thành công thăng duy hoàn thành nhiệm vụ. Lượt trò chơi này là nhiệm vụ chiến tranh thăng duy, không có đánh giá độ khó, nhưng 100% giữ lại thuộc tính thu hoạch được trong phó bản trò chơi. Hiện tại người chơi có 37 mảnh vỡ, trụ quang luân, duy khí, xin hỏi có muốn thu hồi duy khí này về chính phủ không? Hiện tại duy khí có thể thu hồi 37 điểm vĩ độ điểm. Trở về đếm ngược 10, 9, 8. Sau khi xóa bỏ từ cao duy ý thức thể của 12 hàn tùng trong thế giới song song, Tô Lăng cực kỳ thuận lợi đột phá từ kim đan kỳ đến nguyên anh kỳ. Mà trong nháy mắt khi hắn đột phá nguyên anh kỳ, đáy mắt hắn cũng lóe lên vài đoạn thông tin nhắc nhở ngắn gọn của hệ thống. Trong 10 giây đếm ngược trở về, Tô Lăng lại liếc nhìn giao diện thuộc tính sau khi đột phá nguyên anh kỳ. Thuộc tính một chiều. ID: Tô Lăng. Thuộc tính:
lực lượng 999.99, nhanh nhẹn 999.99, thể lực 999.99, trí lực 3831.45, tinh thần 3831.45, năng lượng 2999.98, phong 1000, 1, hỏa 999.99, lôi 999.99. Hạ đan điền công pháp, Thái thượng thanh huyền công, tầng thứ 10. Trung đan điền công pháp, Thái hạo chân quyết, tầng thứ 9. Thượng đan điền công pháp, Thần tiêu lôi pháp, tầng thứ 9. Tu vi, Nguyên Anh sơ kỳ. Sau khi đột phá Nguyên Anh kỳ, ngưng kết chân nguyên phong thuộc tính trong hạ đan điền thành anh, chỉ số chân nguyên phong thuộc tính của hắn cuối cùng đã vượt qua 3 chữ số. Ngoài ra, Tô Lăng còn phát hiện, hắn còn có thêm một giao diện thuộc tính khác. Thuộc tính hai chiều. ID: Tô Lăng. Thống nhất: 12. Ba hàng thông tin ngắn ngủi, lại giống như sấm sét giữa trời quang, khiến đồng tử Tô Lăng co rút lại. Cũng chính là trong sự kinh ngạc này, tiếng đếm ngược trở về kết thúc, ý thức của Tô Lăng mãnh liệt rút ra, trong một trận cảm giác xuyên qua, trở về không gian ban đầu của trò chơi. Sau một hồi ở trong không gian ban đầu của trò chơi, hắn mới hít sâu một hơi, tự lẩm bẩm, không ngờ lại còn có giao diện thuộc tính hai chiều, thống nhất 12, hẳn là ta đã xóa bỏ ý thức thể của 12 Hàn Tùng ở vị trí cao duy. Hắn từ trong thông tin phân tích ra khái niệm của thuộc tính thống nhất này. Nhưng cũng chỉ có vậy thôi. Dù sao, thông tin cuối cùng vẫn là quá ít. Cuối tháng rồi, vẫn là xem sự kiện lớn rốt cuộc là hoạt động như thế nào. Sau khi nghiên cứu giao diện thuộc tính hai chiều một phen, không thu hoạch được thông tin khác, Tô Lăng cuối cùng cũng thu hồi sự chú ý. Bởi vì có năng lực bản thân toàn chi liên tục phản hồi trong đầu, Tô Lăng mặc dù đang ở trong trò chơi, nhưng lại rất rõ ràng về thời gian cụ thể trong thế giới hiện thực bên ngoài. Hắn ở trong trò chơi hơn 60 năm, gần 70 năm, mà trong thế giới hiện thực 3 chiều cũng từ ngày 1 tháng 7 đến cuối tháng 7. Hôm nay là ngày 28 tháng 7, còn 3 ngày nữa là đến ngày 31 tháng 7, ngày cuối cùng của tháng. Tô Lăng không hề trì hoãn đến ngày cuối cùng, bởi vì hắn còn muốn dành thời gian dự trù để xem xét thông tin về hoạt động sự kiện lớn, đồng thời chuẩn bị. Lúc này, hắn khẽ nhẩm trong lòng sự kiện lớn. Trong khoảnh khắc, đáy mắt hắn lại hiện lên thông tin liên quan đến hoạt động sự kiện lớn. Hoạt động sự kiện lớn là một sự kiện liên động đa vũ trụ, hoạt động sẽ cân bằng trình độ trung bình của người chơi ở mỗi vũ trụ, liên kết nhiều vũ trụ tại một vũ trụ đặc biệt, tiến hành một trận chiến cờ phân chia phe phái. Phe thắng sẽ nhận được các vật phẩm, thuộc tính, năng lực và phần thưởng hoạt động giành được trong trận chiến, phe thua sẽ mất đi vật phẩm, thuộc tính, năng lực và tự do đã mất trong trận chiến. Hoạt động này theo hình thức tự nguyện đăng ký, rủi ro cao đi kèm với lợi nhuận cao, hoan nghênh người chơi nhiệt tình đăng ký. Hệ thống đã xác nhận người chơi đã đăng ký hoạt động sự kiện lớn, bắt đầu mở vào lúc 0 giờ ngày 31 tháng 7, có thể xem xét thông tin chi tiết về hoạt động. Số người đăng ký hiện tại 59.752.485. Nhìn thông tin hoạt động hiện ra, Tô Lăng không khỏi nhíu mày. Hôm nay đã là ngày 28 tháng 7, nhưng vẫn chưa thể xem thông tin chi tiết về hoạt động, phải đến 0 giờ ngày 31 mới có thể xem, đây là điều hắn không ngờ tới. Hơn nữa, đã có gần 60 triệu người đăng ký tham gia hoạt động. Điều này cũng có chút nằm ngoài dự đoán của Tô Lăng. Số lượng người chơi toàn cầu không vượt quá 100 triệu, các quốc gia còn phải giữ lại một số suất chơi dự bị. Lại thêm trò chơi này còn chưa hoàn toàn phổ cập, điều này gần như tương đương với việc tất cả người chơi hiện có đều đã đăng ký. Nhiều người chơi như vậy cùng chen chúc trong một thế giới trò chơi, Tô Lăng có chút khó có thể tưởng tượng được cảnh tượng đó. Tuy nhiên, nghĩ đến đây là hoạt động trò chơi tập thể đầu tiên của siêu duy sát, dường như cũng có thể hiểu được. Nhưng hiểu thì hiểu, Tô Lăng vẫn nhíu mày, chỉ vì hoạt động trò chơi này rất có thể sẽ thay đổi tương lai của nhân loại trên thế giới này. Nhưng đã đến nước này, dường như chỉ có thể đi một bước tính một bước. Trong 3 ngày tiếp theo, Tô Lăng không mở một lượt trò chơi mới, mà thống kê lại tất cả các thẻ đạo cụ, thẻ chức năng đã thu được từ trước đến nay, trong lòng lặng lẽ mô phỏng và kết hợp tác dụng của những thẻ bài này để phát huy tác dụng lớn nhất. Thoáng chốc, 3 ngày đã trôi qua. Khi thời gian đến 0 giờ ngày 31 tháng 7, Tô Lăng đã chờ đợi từ lâu trong không gian ban đầu, liền nhẩm một câu, gọi ra thông tin về hoạt động sự kiện lớn. Hệ thống đã xác nhận người chơi đã đăng ký hoạt động sự kiện lớn, bắt đầu mở vào lúc 0 giờ ngày 31 tháng 7, có thể xem xét thông tin chi tiết về hoạt động. Thời gian đã đến, hiện tại có thể xem xét thông tin chi tiết về hoạt động hoặc tiến vào hoạt động sự kiện lớn. Xin hỏi người chơi có muốn xem xét thông tin chi tiết về hoạt động ngay bây giờ, hay là tiến vào hoạt động sự kiện lớn? Theo thông tin hệ thống hiện lên, Tô Lăng không do dự, nói, xem xét thông tin chi tiết về hoạt động. Cùng với mệnh lệnh của Tô Lăng, một khung hình vuông ảo đột nhiên xuất hiện trước mặt Tô Lăng, trong khung hình vuông là từng đoạn chữ. Hoạt động sự kiện lớn lần này có tên là Thiên Ma xâm lấn. Bối cảnh câu chuyện, thế giới Tinh La gặp phải sự xâm lấn của thiên ma ngoài vũ trụ, những người tu hành của thế giới Tinh La đã dùng hết mọi cách, cuối cùng tìm được phương pháp liên lạc với thế giới khác, triệu hồi nhân tộc của thế giới khác giáng lâm, nhưng phương pháp này có hạn chế, chỉ có thể triệu hồi những tồn tại dưới 3 chiều, bằng không hành lang giáng lâm sẽ không chịu nổi mà vỡ vụn. Thế giới Tinh La không còn cách nào khác, bắt đầu triệu hồi nhân tộc từ các thế giới, muốn liên kết nhân tộc vạn giới cùng chống lại sự xâm lấn của thiên ma. Thế nhưng, số lượng thiên ma ngoài vũ trụ là vô tận, liệu thế giới Tinh La và nhân tộc thế giới có thể thắng được cuộc chiến này? Quy tắc hoạt động, người chơi hưởng ứng lời triệu hồi,
giáng lâm thế giới tinh la, hoặc lựa chọn trở thành thiên ma ngoài vũ trụ, hoặc lựa chọn trở thành nhân tộc, giúp phe mình giành chiến thắng trong cuộc chiến tranh vị diện lần này. Phần thưởng hoạt động, trong quá trình trò chơi có thể nhận được các loại đạo cụ, pháp bảo, thần thông, dị năng,